Các anh, mau chóng mang theo phần tài liệu cơ mật Hoa Quốc này nhanh chóng về nước. Dạ. Các anh đi được sao? Vương bài đặc công hiện đại, Diệp Mộc Tâm. Đậu phộng, là đặc công thần điện. Diệt nó cho ta. Vương bài đặc công. Quả nhiên danh bất hư truyền. Ngươi tưởng ngươi thắng rồi sao? Thần điện sớm đã vứt bỏ ngươi rồi. Chẳng phải ngươi là bậc thầy về biểu cảm vi mô quốc tế sao? Ta nói có đúng sự thật không? Trong lòng ngươi tự biết rõ. Ngươi nói nhiều quá rồi. Đây là đâu? Ta mất mạng rồi sao? Thiên đường trông như thế này sao? Bị hạ dược rồi. Trời ơi, mặt non thế này. Chặt việc, Lăng Vương. Lại đến nữa. Cút ra ngoài. Nói với chủ nhân của ngươi đừng giở trò này. Tỷ tỷ, con của ta, ai đã cho mất mạng con trai ngươi? Là hoàng thượng. Các ngươi lợi dụng ta hãm hại Lăng Vương. Các ngươi sẽ không có kết cục tốt đẹp đâu. Ta bảo ngươi cút đi, ngươi không nghe thấy sao? Đây là ký ức của thân thể này sao? Nhưng không phù hợp với tuổi hiện tại. Chẳng lẽ là ký ức kiếp trước của cô ta? Ta đây là xuyên không rồi? Kiếp trước ta vẫn là bị hại mất mạng. Lăng Vương. Tối nay là Diệp Mộc Tâm bị hãm hại. Cái đêm ngủ với Lăng Vương. Người phụ nữ này có chút bản lĩnh. Thân thể này cũng quá yếu rồi. Không ổn. Trúng thuốc, toàn thân đều mềm nhũn. Ngươi đã bỏ xuân dược vào hương. Nếu chủ nhân của các ngươi bảo ngươi chuẩn bị nhiều chiêu xấu như vậy, ta tiếp chiêu là được. Được thôi. Quả nhiên là loại phụ nữ này. Quả nhiên là động vật suy nghĩ bằng nửa thân dưới. Mất mạng đến nơi rồi, còn nghĩ đến chuyện này. Thôi vậy. Ai bảo nguyên chủ kiếp trước nợ ngươi? Ta liền giúp ngươi vậy.
Không ổn. Dược hiệu càng ngày càng mạnh. Phải nhanh chóng tìm một biện pháp giải quyết. The film was translated and narrated by M Media. Cũng may, trong sạch của bà đây xem như giữ được rồi. Tỷ tỷ, bánh ngọt này ăn hơi ngán. Uống ngụm trà giải ngán đi. Diệp Thi Nhi, dám bỏ thuốc ta, bắt nạt đến ta, vương bài trùng đặc công rồi. Có qua có lại mới toại lòng nhau. Ta khiến người ăn không nổi, nuốt không trôi. Vương gia, ngài không sao chứ? Ta không sao. Đi, đi tìm người phụ nữ vừa nãy. Xuân Đào, nha hoàn kề cận của Diệp Mộc Tâm. Tiểu thư, ta tìm được người rồi. Cô đi đâu vậy? Sao cô lại mặc đồ nam nhân? Đây không phải đích nữ của Diệp Phủ sao? Sao lại mặc đồ nam nhân thế kia? Tiểu thư, cô sẽ không phải là bị người ta lừa mất thân rồi chứ? Thật đáng thương. Vậy phải làm sao đây? Cô ta sẽ không phải là tư thông với người ngoài đấy chứ? Tiểu thư, cô như vậy làm sao ăn nói với lão gia và Vinh Vương điện hạ đây? Nhỡ bị phát hiện thì cuộc hôn sự này còn giữ được không? Vương gia, có cần chúng ta xuống không? Không cần gấp, cứ xem đã. Bề ngoài quan tâm, khóe miệng lại hơi nhếch lên. Rõ ràng là vẻ đắc ý hả hê. Nói, ai bảo ngươi đến vu oan ta? Tiểu thư, oan uổng quá. Ta là nha hoàn thân cận của cô, sao có thể vu oan cho cô được? Chỉ cần cô thành thật nói với Vinh Vương điện hạ, Vinh Vương điện hạ khoan hồng độ lượng, sẽ tha thứ cho cô. Vẫn còn xạo. Ta còn chưa nói gì, người đã định tội cho ta rồi. Sao ta lại không biết chứ? Nha hoàn của ta lại là phán quan đại nhân. Nô tỳ không dám. Tiểu thư, nô tỳ là vì muốn tiểu thư tốt thôi. Xuân Đào, chuyện gì thế này? Nhị tiểu thư, tiểu thư nhà ta, tiểu thư nhà ta bị người ta lừa gạt thân thể. Người từ nhỏ đã thông minh lanh lợi, mau giúp tiểu thư nhà ta đi. Cô ta và điện hạ không thể thoái hôn được. Tỷ tỷ, tỷ, tỷ đây là hẹn hò riêng với nam nhân. Tỷ tỷ, sao tỷ lại đánh ta?
Muội muội cũng là vì tốt cho tỷ thôi. Tỷ làm những chuyện hồ đồ này, nếu bị Dạ Tầm ca ca biết được thì phải làm sao đây? Ta đánh là ngươi. Hai con trà xanh, toàn thân mùi trà xanh, đều là hồ ly ngàn năm. Ngươi diễn tuồng với ta đấy sao? Trời, đích nữ này cũng quá mạnh mẽ đi. Trà xanh, tỷ tỷ. Tỷ biết đấy, muội muội xưa nay không uống trà xanh đâu nha. Thứ trà xanh này đâu phải để cho các ngươi uống. Mắt nào của ngươi thấy ta hẹn hò riêng với nam nhân? Mắt nào thấy ta bị người ta lừa gạt thân thể? Hai người nằm dưới gầm giường ta thấy hả? Tỷ, sao tỷ có thể nói ra những lời như vậy chứ? Đích nữ Diệp phủ này còn không bằng thứ nữ. Xem Diệp nhị tiểu thư này rất có phong thái khuê các, rồi xem lại Diệp đại tiểu thư này buổi tối mặc áo khoác nam nhân, đi ngoài đường còn đem những lời lẽ dơ bẩn này treo ở bên miệng. Ta thấy nàng ta điên rồi. Vinh Vương điện hạ giá đáo. Lý Dạ Tầm, Vinh Vương. Vinh Vương thật sự như trích tiên vậy. Đúng vậy, nữ tử Diệp gia này thật sự là không xứng. Dạ Tầm ca ca, tỷ tỷ cũng là bị lừa thôi. Tỷ ấy không tự nguyện, huynh đừng hiểu lầm tỷ ấy. Ngươi có gì muốn nói? Vinh Vương, cái tên cặn bã này, ta nhớ là hình như chủ nhân cơ thể này năm đó chính là bị hắn ta dụ dỗ mới thảm như vậy. Ký ức của cơ thể trước. Tâm Nhi, Lăng Vương dạo gần đây ở triều đình liên tục gây khó dễ cho ta. Hắn ta lợi dụng binh quyền trong tay và địa vị ở Nam Cương, liên tục hạn chế ta. Thật đáng hận. Ta có gì có thể giúp được chàng không? Nàng chỉ cần vui vẻ sống qua ngày là được rồi. Nhưng ta cũng muốn có thể giúp được chàng. Ta không muốn cứ mãi trốn sau lưng chàng hưởng phúc. Nàng thật sự nguyện ý giúp ta sao? Thật đó. Nếu nàng có thể khiến Lăng Vương nằm trên giường của nàng nằm xuống bên cạnh hắn, nhưng nàng không cần phải làm gì cả, chỉ cần làm hắn mê man, nằm bên cạnh hắn, cởi áo ngoài ra là được. Nhưng ta còn chưa xuất giá. Chuyện này mà truyền ra ngoài, nàng yên tâm, ta sẽ vì nàng làm rõ, bảo vệ danh tiếng của nàng. Ta sẽ lập tức cưới nàng làm vợ. Dạ Tầm ca ca. Tâm Nhi, có nàng là may mắn lớn nhất đời ta. Ta nguyện ý lập tức cưới nàng làm vợ. Ngốc quá đi được. Lời của loại trai nam này cũng tin. Xem ta báo thù cho cô thế nào. Nói đi chứ. Có phải Lăng Vương hắn bức bách ngươi không? Ngươi nói ra đi, ta làm chủ cho ngươi. Tỷ cứ nói người đó ra đi. Như vậy chúng ta mới có thể bảo toàn danh tiếng cho tỷ. Nếu không, tỷ tư thông với người khác, không giữ đạo đức, là phải nhận hình phạt dìm lồng heo, cưỡi lửa gỗ đó. Đến lúc đó, ai cũng không cứu được tỷ. Trời tối, ta chỉ là không cẩn thận rơi xuống hồ thôi. Có một người tốt bụng cho ta một cái áo khoác mà thôi. Ta khuyên ngươi bây giờ nói thật đi. Nếu không, ta không dám đảm bảo ngươi còn mạng sống. Tiểu thư, người đang nói gì vậy? Ta sao nghe không hiểu?
Bà đây chính là chuyên gia về biểu cảm vi mô hàng đầu thế giới đó. Dám nói dối trước mặt bà đây. Còn không định nói sao? Tiểu thư, Xuân Đào nói đều là sự thật. Ánh mắt dao động không yên, hai tay khẽ run rẩy, nói chuyện thì hụt hơi. Nhị tiểu thư, cứu mạng. Tỷ đây là cho mất mạng người diệt khẩu đó. Nữ tử này thật là tâm địa độc ác. Ra ngoài. Chưa từng thấy ai là chủ tử lại trực tiếp bóc mất mạng nô tỳ như vậy. Diệp Mộc Tâm to gan, ngươi dám cho mất mạng người ngay trước mặt ta, còn mặc quần áo của người đàn ông khác. Nói, bộ quần áo trên người ngươi là của ai? Ngoan, nói ra đi. Mặc kệ ngươi đã trải qua chuyện gì, ta sẽ luôn yêu ngươi. Đời trước bị các ngươi hãm hại, đời này còn muốn ta làm quân cờ cho ngươi sai khiến. Ta thật sự chỉ là bị rơi xuống hồ thôi mà. Hỏi lại ngươi lần cuối, bộ quần áo trên người ngươi rốt cuộc là của ai? Là của bản vương. Là của bản vương. Vinh Vương điện hạ, bộ quần áo này là của ta. Ngươi có vấn đề gì sao? Lăng Vương điện hạ. Đích nữ Diệp phủ này thật là kiêu ngạo, gặp Lăng Vương mà lại không hành lễ. Chính là Lăng Vương điện hạ tôn quý là Nam Cương Vương, nắm trong tay 10 vạn trọng binh. Ngay cả hoàng đế thấy ngài ấy đều phải nhường nhịn 3 phần. Đích nữ nhỏ bé của Diệp phủ này lại to gan như vậy. Vinh Vương điện hạ, hoàng gia biệt uyển ồn ào náo nhiệt, nếu kinh động đến hoàng thượng, e rằng không ổn. Ta chỉ là muốn tra ra vị hôn thê của ta hẹn hò riêng với ai. Ta, Diệp Mộc Tâm, một mảnh si tâm đối với điện hạ, trời đất chứng giám. Mà giờ ta rơi xuống nước, điện hạ ngược lại không quan tâm an nguy của ta, còn nghi ngờ ta hẹn hò riêng với nam nhân bên ngoài. Điện hạ, ngài thật khiến ta cảm thấy một mảnh si tâm trước kia chung quy là trao lầm người. Ngươi đã nói đích nữ Diệp phủ một lòng chỉ có Vinh Vương điện hạ, chắc là sẽ không hẹn hò riêng với nam nhân bên ngoài đâu nhỉ? Ai biết được, có lẽ thật sự là một sự cố. Hẹn hò riêng? Ta thấy vị tiểu thư này khí chất phi phàm, gan dạ sáng suốt, không giống người sẽ hẹn hò riêng với người khác. Vinh Vương điện hạ, người còn chưa điều tra rõ chân tướng đã cùng người khác vu oan cho vị hôn thê của mình, e rằng không ổn đâu nhỉ? Tỷ tỷ mặc áo ngoài của nam nhân đi khắp nơi, Dạ Tầm ca ca, hiểu lầm cũng là bình thường. Muội muội một ngụm lại một ngụm gọi Dạ Tầm ca ca, thật là thân thiết. Người không biết, còn tưởng rằng hai người các ngươi so với ta, vị hôn thê này còn thân hơn. Muội muội, ngươi chẳng lẽ là cũng muốn ngồi lên vị trí Vinh Vương phi này sao? Tỷ tỷ, tỷ đừng nói lung tung. Thi Nhi còn chưa kết hôn, tỷ tỷ danh tiếng không giữ được thì cũng đừng làm hỏng danh tiếng của Thi Nhi. Ngươi gấp cái gì? Chỉ là hỏi ngươi một chút thôi là làm bại hoại danh tiếng của ngươi. Ngươi một ngụm lại một ngụm hẹn hò riêng nam nhân bên ngoài, đây đâu phải là lời mà một đại gia khuê tú nên treo ở bên miệng. Hình như là vậy. Một nữ tử còn chưa xuất giá, ở trước mặt nam nhân nói loại chuyện này, vậy mà không hề e thẹn. Diệp Mộc Tâm khi nào thì trở nên lanh lợi như vậy? Diệp Thi Nhi, cái hình tượng trà xanh tỏa hương của ngươi, cứ chờ bổn tiểu thư
xé nát hết cho ngươi. Bổn vương đi ngang qua bờ hồ, tình cờ thấy vị tiểu thư này rơi xuống hồ, y phục toàn thân ướt đẫm, liền đem y phục cho nàng. Trong miệng các ngươi biến thành bổn vương cùng nàng hẹn hò riêng. Ta, Lăng Vương, muốn ai còn cần phải hẹn hò riêng với người khác sao? Đúng vậy, Lăng Vương điện hạ là Nam Cương Vương, tay nắm giữ 10 vạn binh quyền, vô số nữ tử nhào vào ngày ấy, cần gì phải hẹn hò riêng? Đúng vậy, chắc chắn là Lăng Vương điện hạ tâm thiện, cứu được Diệp đại tiểu thư. Ngươi có biết vu khống bản vương là tội lớn đến mức nào không? Ngươi có mấy cái đầu để mà chém? Thi Nhi không dám. Hay là nói Diệp tiểu thư không tin lời bản vương, muốn đem bản vương ra cũng tra khảo một phen sao? Thi Nhi không dám. Không thể để hắn tra tiếp, sớm muộn gì cũng sẽ bại lộ. Nếu Lăng Vương đã nói như vậy, chắc hẳn cũng chỉ là một hồi hiểu lầm. Chuyện này đến đây là kết thúc. Dạ Tầm ca ca, việc này ta nói đến đây là kết thúc. Không nghe hiểu sao? Vậy Lăng Vương điện hạ, xin cứ tự nhiên. Xem đủ chưa? Còn mong bản vương diễn cho các ngươi một màn kịch nữa sao? Đa tạ Lăng Vương điện hạ. Lăng Vương, kiếp trước là ta có lỗi với ngươi, kiếp này hy vọng ta sẽ không liên lụy ngươi nữa. Có chút thú vị. Vương gia, ngài cười sao? Ta cười rồi sao? Cười rồi, còn cười rất đẹp nữa. Đó là bản vương khi nào mà không đẹp? Chỉ giỏi nhiều lời. Phải hại ám vệ đi theo nàng ta, xem bộ dạng muội muội nàng ta kia ở nhà cũng không yên ổn. Có gì nguy hiểm và khó khăn thì cứ đến bẩm báo. Dạ. Nghiệp chướng. Diệp phụ thiếu khanh đại lý tự, ai cho phép con tự ý cùng Nhu phi nương nương đề nghị từ hôn? Thứ mẫu di nương Diệp phủ. Phụ thân, người không quan tâm xem con đã gặp phải chuyện gì trong cung sao? Con còn mặt mũi nào nói nửa đêm mặc quần áo của Lăng Vương đi ở bên ngoài? Đây há là việc mà một khuê nữ có thể làm ra sao? Đánh không trúng, ngươi. Diệp Mộc Tâm, đến từ đường phạt quỳ một đêm cho ta. Còn cả con nữa, một cô nương chưa xuất giá, suốt ngày nói chuyện hẹn hò riêng với trai lạ, đem chuyện này treo ở bên miệng. Con cũng không biết xấu hổ sao? Bà xem, đây chính là đứa con ngoan mà bà dạy ra đấy. Lão già bớt giận, về phòng cấm túc cho ta. Không có lệnh của ta, không được bước ra khỏi cửa phòng nửa bước. Phụ thân, nếu con còn nói nữa thì cút ngay khỏi nhà cho ta. Chỉ với cái tưởng thấp bé này còn muốn cản ta? Xem ra vẫn phải tự nghĩ cách thôi, kiếm tiền ăn cơm mua đồ. Vương gia, Diệp tiểu thư một thân nam trang, nói là muốn đi kiếm tiền ăn cơm. Ngài xem này, phái người theo sát cô ta, đừng xảy ra sơ suất gì. Ngươi đi cùng ta.
Người này là ai? Hắn là đệ nhất đổ thần kinh thành. Thắng hắn một lần là có vạn lượng hoàng kim. Đáng tiếc, chưa từng có ai thắng được. Vạn lượng hoàng kim. Thắng một lần được tự do tài chính rồi. Cược với ta một ván. Thế nào? Ngươi là ai? Ai vậy? Chưa từng thấy người này. Cách kiếm tiền no bụng của Diệp cô nương quả nhiên khác với những nữ tử khác. Nếu nàng ta tầm thường, bản vương cũng sẽ không thích nàng. Tiểu công tử, ngươi muốn cược gì? Chỉ có chút tiền này. Tại hạ chỉ có vài lượng bạc vụn, một cây châm gỗ. Cược toàn bộ của ngươi. Chỉ chút đặt cược này. Sao? Không dám sao? Đương nhiên dám. Bất quá, chút đặt cược này của ngươi không đủ. Ta không cần chút bạc vụn này của ngươi. Nếu ngươi thua thì để lại đôi tay của ngươi. Có gì không dám. Cho dù là đôi tay của ta hay là những bạc vụn này, ngươi cũng đừng hòng thắng được. Đi chuẩn bị 50 vạn lượng ngân phiếu và một ít đồ ăn. Dạ. Ngươi muốn cược thế nào? Chơi xúc sắc. Một ván định thắng thua. Được. Hay. Chúng ta chơi chút mới lạ. Là thế nào? Người lắc xúc sắc, ta đoán lớn nhỏ. Khai một ván định thắng thua cũng mới lạ đấy. Chơi xúc sắc với ta. Không tự lượng sức. Đúng vậy, không tự lượng sức mình. May mà trước kia ở sòng bạc, lúc chấp hành nhiệm vụ đã được huấn luyện nghe tiếng phân biệt vị trí. Về phương diện nghe xúc sắc, còn chưa ai thắng được ta. Kỹ thuật lắc xí ngầu của hắn khắp kinh thành không ai địch nổi, biến hóa khôn lường. Lần này có chuyện hay để xem rồi. Tiểu công tử, chuẩn bị xong chưa? Ánh mắt tươi cười, tư thế tùy ý. Xem ra là đào hố cho ta nhảy rồi. Đáng tiếc thật, trong mắt bổn tiểu thư đều chỉ là trò trẻ con. 3 điểm. Sao có thể chứ? Sai. The film was translated and narrated Căn bản by là không có điểm nào. Trời ơi, vậy mà vỡ vụn hết rồi. Không có điểm số. Người thua rồi. Người đâu? Đoạt 2 tay nó cho ta. Khoan đã. Sao có thể? Vậy mà vẫn còn một viên chưa vỡ. Là 3. Thật sự là 3. Tiểu công tử thắng rồi. Người thua rồi. Sao có thể như vậy? Người thua rồi. Người gian lận. Ta người ở đây, mọi hành vi người ở đây đều thấy rõ. Sao có thể nói là gian lận? Đúng vậy. Sao thế? Không dám nhận thua sao? Bắt nó lại cho ta. Hai vạn, 4 vạn, 6 vạn, 8.
Đa tạ Lăng Vương điện hạ. Nhưng sao ngài lại ở đây? Ta đến đưa đồ ăn cho nàng. Nàng không phải ra ngoài ăn cơm sao? Diệp cô nương, đây chính là vương gia nhà chúng ta tự mình xếp hàng mua đó, tuyệt phẩm khắp kinh thành. Sao ngài biết ta ra ngoài ăn cơm? Đoán thôi. Nói dối. Có phải ngài phái người bên cạnh ta rồi không? Đây không phải là lo lắng cho an nguy của nàng sao? Dù sao bên ngoài, lòng người khó đoán. Cũng thật là chu đáo. Xem ra vị vương gia này cũng là một người ấm áp đó chứ. Vậy thì đa tạ vương gia đối đãi. Ta đi trước đây. Bị phát hiện thì phiền phức. Vương gia, sao ngài còn nhặt đồ của Diệp cô nương vậy? Người không muốn nhìn thì nhắm mắt lại đi. Điên rồi. Vương gia nhà ta không bình thường rồi. Ra tay hào phóng. Mấy cái này đặt vào thời hiện đại. Đúng là tổng tài bá đạo. Ngon. Tỷ tỷ đáng thương của ta, một đêm không ngủ, mùi vị thế nào? Không cần ngươi phải bận tâm, ta khỏe lắm. Ngươi không phải đang bị cấm túc sao? Sao dám chạy ra ngoài? Ta thật sự là quá nhớ tỷ tỷ rồi. Không thể chờ đợi được nữa, muốn nhìn thấy ngươi quỳ trên phiến đá xanh kia. Muội muội, tại sao ngươi lại đối xử với ta như vậy? Để cho ngươi biết ai mới là đích nữ của Diệp phủ. Đương nhiên là ta rồi. Đích trưởng nữ duy nhất của Diệp phủ, Diệp Mộc Tâm. Ngươi, đích trưởng nữ, ngươi còn tưởng là lúc trước sao? Mẫu thân ngươi mất nặng lâu rồi. Ngươi còn nằm mơ sao? Nếu như mẫu thân ngươi năm đó chịu ngoan ngoãn uống thuốc thì tốt rồi, cũng không cần làm khổ mẫu thân ta, đích thân ra tay làm mất mạng bà ta. Là ngươi cho mất mạng mẹ ta. Súc sinh. Mẹ ta đối xử với các ngươi tốt như vậy, cả nhà mẹ đẻ của bà ấy đều bị tru diệt. Phụ thân vẫn không chịu bỏ bà ấy. Bà ta không mất mạng, mẫu thân ta vĩnh viễn chỉ có thể làm thiếp. Ta cũng vĩnh viễn chỉ có thể là thứ nữ. Đừng tưởng rằng ta không biết mẹ ta mất mạng như thế nào. Diệp Thi Nhi, ta nhất định sẽ khiến các ngươi máu trả máu. Đừng có giả bộ trước mặt ta cái vẻ ngây thơ thiện lương đó nữa. Ngươi là người như thế nào ta biết rõ lắm. Ngươi có gì hơn người chứ? Mang một bộ mặt hồ ly tinh, chỉ là một kẻ quyến rũ đàn ông. Vừa hay ngươi đã từ hôn rồi. Mẫu thân ta có thể vì ngươi chọn một mối lương duyên tốt. Ví dụ như thế tử của Lư Dương hầu phủ thích nhất là mỹ nhân, thích nhìn thấy bọn họ bị đầy đọa đến khóc lóc. Con của Lý Các Lão tàn bạo khát máu, đến giờ vẫn chưa cưới vợ. Ngươi nói đến lúc đó gả ngươi cho ai thì tốt đây? Ta đã sắp không thể chờ đợi được muốn nhìn thấy ngày này rồi. Ngươi muốn gả cho Vinh Vương, nhưng nếu ta không từ hôn
Người vĩnh viễn cũng đừng hòng có được vị trí chính phi của Vinh Vương. Chỉ bằng ngươi mà cũng xứng sao? Ngươi và mẫu thân ngươi đều như nhau, chỉ là thứ hạ tiện. Ngươi nên đi theo mẫu thân ngươi, cùng nhau xuống mổ đi. Xem cho rõ đây, đây mới là đích mẫu duy nhất của Diệp phủ. Ngươi tính là cái thá gì? Còn dám mơ tưởng vị trí đích trưởng nữ? Mẹ ngươi tính là cái thá gì? Có biết vì sao phụ thân cho đến bây giờ vẫn chưa nâng mẹ ngươi lên làm chính thê không? Bởi vì bà ta không xứng. Toàn bộ Diệp phủ chỉ có một đích trưởng nữ duy nhất, chính là ta, Diệp Mộc Tâm. Ngươi dám mắng mẫu thân ta? Diệp Mộc Tâm, ngươi chán sống rồi. Ta mắng bà ta khi nào? Ta nói câu nào không đúng? Đầu này ngươi không nên dập sao? Vào từ đường, không biết quỳ lại tổ tiên, thấy bài vị đích mẫu, không biết hành lễ. Quả không hổ là con gái của thiếp thất, vô học. Hôm nay ta thân là tỷ tỷ, sẽ dạy dỗ ngươi cho tốt. Diệp Thi Nhi, đã người tự mình đưa tới cửa thì đừng trách ta. Muội muội, xin muội đừng đánh ta. Ta không dám đối đầu với muội nữa đâu. Cứu mạng. Không sao, họ chỉ đùa nhau thôi. Mùi gì vậy? Hình như có cái gì cháy rồi. Hình như truyền đến từ phía từ đường. Từ đường cháy rồi, mau đi cứu hỏa. Muội muội, xin muội đừng đốt bài vị của mẹ ta. Cứu hỏa. Mau đưa hai vị tiểu thư đến sảnh phụ. Mau mời đại phu. Đừng đụng vào bài vị của mẹ ta. Đừng đốt nó. Lăng Vương, mau mời vào trong. Không biết vương gia đến đây là có chuyện gì? Bản vương có vài nghi vấn về vụ án mấy ngày trước, đặc biệt đến thỉnh giáo thiếu khanh đại nhân. Không dám. Ta nhất định biết gì nói nấy. Vương gia, mời. Vô lễ. Trước mặt khách quý mà ăn nói lắp bắp. Ra thể thống gì? Lão gia, không xong rồi, từ đường cháy rồi. Cái gì? Diệp đại nhân, gia trạch, thật là đặc sắc. Hai vị tiểu thư hôn mê rồi, vừa mới tỉnh lại. Hai người, đem hai đứa nó gọi hết ra sảnh chính cho ta. Dạ. Vương gia, mời. Sao ngài ta lại ở đây? Hai đứa quỳ xuống cho ta. Diệp Thi Nhi, tại sao con lại xuất hiện ở từ đường? Con, chẳng phải con đang bị cấm túc sao? Phụ thân. Phụ thân, đây là bài vị của mẫu thân. Người mau khuyên nhủ muội muội đi. Muội ấy muốn đốt bài vị của mẫu thân. Tỷ ăn nói hàm hồ, ta không có. Muội vừa bước chân vào từ đường, liền nói mẫu thân là con gái của tội thần. Linh bài không xứng đặt ở từ đường. Nhưng mà người đưa linh bài của mẫu thân vào từ đường là phụ thân.
Ý muội là phụ thân sai sao? Khéo miệng thật đấy. Láo xược. Muội không nghe lệnh của phụ thân, tự ý rời khỏi phòng đến Từ Đường đánh ta. Giờ đây muội mưu đồ đốt bài vị mẫu thân ta không thành, ngược lại muốn đốt cả Từ Đường. Vậy thì phải làm sao đây? Nghe nói nhị tiểu thư Diệp gia tuy xuất thân thứ nữ, nhưng hành vi cử chỉ lại rất có phong phạm đích trưởng nữ, dịu dàng, rộng lượng, hiểu biết lễ nghĩa, quả là trăm nghe không bằng một thấy. Xem ra lời đồn không đáng tin. Bổn vương thấy Diệp nhị tiểu thư ngược lại rất có phong thái, đánh đá trợ búa. Hôm nay hai người các ngươi làm mất hết mặt mũi của lão phu rồi. Diệp Thi Nhi, con cút về phòng cho ta. Tiếp tục cấm túc. Chỉ là tiếp tục cấm túc. Lão già này cũng quá thiên vị rồi. Nếu mà là ta, không bị gia pháp xử lý mới lạ. Xem ra Diệp đại nhân rất thương yêu nhị nữ nhi của mình. Chẳng trách nó dám cãi lời cha mẹ, tự ý rời khỏi phòng. Hôm nay dám đốt Từ Đường, mai dám đốt cả Diệp phủ. Diệp đại nhân, ngài nói có phải không? Kẻ hèn này dạy con không tốt, mong Lăng Vương chỉ giáo. Từ xưa đích thứ có khác biệt, trưởng ấu có thứ tự. Diệp Thi Nhi đánh đích trưởng nữ, phóng hỏa đốt Từ Đường, lại không nghe lời cha. Đáng lẽ nên để đích trưởng nữ đích thân dạy dỗ, rồi đuổi khỏi Diệp phủ. Diệp đại nhân, ta nói có đúng không? Vương gia nói rất đúng. Tâm Nhi, đánh cho ta. Vâng. Phụ thân, người phải tin con. Con thật sự không đốt Từ Đường. Lão gia tuyệt đối không thể. Thi Nhi vừa mới tỉnh lại sau cơn mê, thân thể còn yếu, không chịu nổi đâu. Lão gia, bà câm miệng cho ta. Chính là do bà dung túng mới khiến Diệp Thi Nhi vô pháp vô thiên như vậy. Các ngươi còn coi ta và Lăng Vương ra gì nữa không? Tâm Nhi, đánh cho ta, không cần nhẹ tay. Đừng mà, lão gia. Đừng mà lão gia. Đến. Quay lại. Xem ta. Xem đi. Lão gia. Đến. Đi đi. Thi Nhi. Diệp Thi Nhi, hôm nay chỉ là một sự khởi đầu. Bắt đầu từ hôm nay, ta muốn ngươi phải trả giá cho những gì ngươi đã làm. Người đâu? Đưa nhị tiểu thư đến biệt trang ngoài thành cho ta. Khi nào hối cải xong, khi đó lại đưa nó về. Nếu Diệp đại nhân có việc nhà cần giải quyết, bản vương xin phép đi trước. Cáo từ. Vương ra đi thong thả. Đánh đã rồi sao? Phụ thân. Vậy nữ nhi xin phép cáo lui trước. Lão gia, người thật sự muốn đưa Thi Nhi đến biệt trang ngoài thành sao? Lão gia. Lăng Vương, vị Phật lớn này, chúng ta không thể đắc tội được. Chuyện ngày hôm nay sai ở Diệp Thi Nhi, nó đáng bị phạt. Nương nương, Thi Nhi gặp nạn rồi, người cứu Thi Nhi đi.
Muốn đưa Thi Nhi từ biệt trang đón về không khó. Muội muội đừng buồn, bản cung tự có cách. The film was translated and Muội về narrated trước by chờ tin đi. M-Media. Dạ. Lão gia, phu nhân, đây là thiệp mời do Nhu Phi nương nương đưa tới, mời đại tiểu thư và nhị tiểu thư vào cung tham gia yến hội thưởng hoa. Nhưng Thi Nhi vẫn còn ở Biệt Trang, vậy phải làm sao đây lão gia? Sai người đón nó về đi. Dạ, cảm ơn lão gia. Yến hội thưởng hoa, chuyện này giống hệt kiếp trước. Lại đến rồi. Biết rồi, đi chuẩn bị trước vậy. Chính là cô ta, có hôn ước với Vinh Vương điện hạ, lại tư thông với người khác, đến nỗi bị bắt giam tại giường. Chẳng phải sao? Thấy cô ta là tôi thấy ghê tởm rồi. Làm mất mặt khuê các thế gia chúng ta, thật không biết xấu hổ. Ngươi làm gì vậy? Đồ không biết xấu hổ, cũng xứng tham gia yến hội cùng chúng ta. Nếu ta là ngươi thì đã mất mạng cho xong rồi, còn mặt mũi nào đến tham gia yến hội? Yến hội thưởng hoa, kiếp này và kiếp trước khác nhau rồi. Nhu Phi, Diệp Thi Nhi, kiếp này ta muốn các ngươi hối hận vì đã kêu ta đi. Sao cái viện này lại tồi tàn thế này? Đây là nơi tiểu thư ở sao? Tiểu thư, tiểu thư, người không sao chứ? Sao lâu vậy người mới về? Ăn gì chưa? Có đói không? Quế nương, sao bà hỏi nhiều vậy? Ta nên trả lời câu nào đây? Là lão nô nhiều lời. Mau ngồi xuống. Quế nương, 3 ngày sau, Nhu Phi nương nương sẽ tổ chức yến tiệc thưởng hoa trong cung. Ta cũng sẽ đi. Nhưng mà, tiểu thư, chẳng phải người luôn không thích những yến tiệc này sao? Người nói ghét nghe bọn họ bàn tán về nhà mẹ đẻ của phu nhân, ghét bọn họ chỉ trỏ vào người, trốn tránh không giải quyết được vấn đề. Chỉ khi bản thân mạnh mẽ lên mới khiến người khác e dè. Đằng nào bọn họ cũng có ý định làm ta khó coi, vậy thì đừng trách ta. Tiểu thư, lần này người trở về khác trước kia rồi. Được rồi, Quế nương, lấy bộ y phục đẹp nhất của ta và trang sức ra đây. Ta phải chọn lựa cẩn thận một chút, để thật lộng lẫy đi, tham gia yến tiệc thưởng hoa. Nhưng mà tiểu thư, người đã lâu không may y phục mới rồi, trang sức này cũng chỉ có bấy nhiêu thôi. Diệp Mộc Tâm, trước kia cô sống cũng bí bách quá rồi. Đây là dáng vẻ đích nữ nên có sao? Đi theo ta đến cửa hàng, mua bộ y phục đẹp nhất hiện tại và trang sức. Vương gia, lát nữa thượng thư bộ lại sẽ đến tìm ngài thương lượng việc quan trọng. Bảo hắn chờ. Vương gia, chẳng phải chúng ta có thể giao cho hạ nhân đi làm sao? Ngươi hiểu cái gì? Thấy người phụ nữ mình thích mặc y phục và trang sức do chính tay mình chọn, cảm giác đó sao có thể giống nhau được? Ngươi cái gì cũng không hiểu, sau này làm sao cưới vợ? Trước kia cũng không phát hiện ra ngài là một vị vương gia như vậy đó.
y phục mới, trang sức mới. Quế nương, cái này từ đâu ra vậy? Lạ thật, vừa nãy còn chưa có mà. Chẳng lẽ bọn họ lương tâm trỗi dậy, biết mấy ngày tới cô phải đi thưởng hoa, tiểu thư sẽ dùng đến những thứ này, nên đặc biệt đưa tới. Bọn họ sao có thể tốt bụng đến thế? Bọn họ sợ là ta càng xấu xí, càng tồi tàn, bọn họ càng vui vẻ. Đi. Ngươi nói nàng có thích không? Cứ thế đi vào rồi. Mau nhìn, bản vương đã nói rồi, nàng mặc bộ này rất đẹp. Quả không hổ là người phụ nữ bản vương để mắt tới, thật xinh đẹp. Trời, tiểu thư, bộ y phục và trang sức này đẹp quá. Người đẹp như tiên nữ vậy. Trang sức và y phục thật đẹp. Cảm ơn cô tiên ốc, lúc khác nhất định sẽ trọng tạ. Ngươi xem, nàng ấy cảm tạ ta kìa. Vương gia, vương gia, bây giờ ngài còn đâu giống cái người mà khiến người nghe tiếng đã sợ mất mật Nam Cương Vương nữa. Trông ngài bây giờ giống như là một gã tiểu tử mới biết yêu vậy, chỉ giỏi nói nhiều. Ai? Tiểu tử ngươi đã làm gì vậy? Y phục trang sức này đều là vương gia mua cho đó, công lao này không thể để cô tiên ốc cướp mất được. Tường nhà ta rốt cuộc có gì hấp dẫn vương gia vậy? Tiểu thư mặc bộ y phục này thật sự là quá đẹp rồi, cũng không uổng công vương gia nhà chúng ta đi khắp cả con phố, đích thân mua sắm về. Thật sao? Đâu có, chỉ là vừa hay nhìn thấy, nghĩ là hợp với nàng nên mua thôi, đâu phải là vừa hay. Thượng thư bộ lại đã sớm đến Lăng Vương phủ rồi, giờ còn đang đợi ngài về đó. Nhưng mà vương gia ta đây nhất định phải đích thân đưa đến cho đại tiểu thư. Còn nói nữa, trở về ta sẽ khâu miệng ngươi lại. Lăng Vương điện hạ, tấm lòng đưa than sưởi ấm trong ngày tuyết rơi này, tiểu nữ xin ghi nhớ trong lòng. Sau này nhất định sẽ cùng số tiền của bộ y phục này trả lại cho điện hạ. Lão nô còn có việc, xin phép cáo lui trước. Bản vương không thiếu chút bạc đó, bản vương rất thích nàng. Nếu nàng bằng lòng, bản vương có thể cưới nàng làm trắc phi. Lăng Vương điện hạ, dù Lăng Vương điện hạ đối với tiểu nữ rất tốt, nhưng người mà ta muốn gả, trong mắt, trong tim chỉ có một mình ta thôi. Ta muốn phải cả đời chỉ có một mình ta thôi. Bản vương, Lăng Vương điện hạ mời ngài hồi phủ cho, tiểu nữ không tiện giữ lâu. Tiểu thư, ta thấy Lăng Vương điện hạ lần này thật sự là để tâm đến người đó. Quế nương, có lẽ trước đây ta đối với Lăng Vương điện hạ có chút hảo cảm, nhưng ta sẽ không vì một chút hảo cảm này mà đi làm thiếp người ta. Ta sẽ cùng Vinh Vương hủy bỏ hôn ước, tiệc thưởng hoa. Chất liệu bộ đồ của cô đẹp quá, da trắng như tuyết vậy. Đúng vậy, còn cả trang sức nữa, chắc cũng là kiểu mới nhất nhỉ. Đẹp thật. Của các cô cũng đẹp mà. Hôm nay chị gái cô chẳng phải cũng đến sao? Sao còn chưa tới vậy? Chắc là tự ti
Không dám ra ngoài chứ gì. Dù sao thì gu thẩm mỹ và tài hoa đều không có. Diệp gia đích nữ đến. Diệp đại tiểu thư thật đẹp. Chiếc váy trên người cô ấy như phát sáng vậy. Chất liệu này tôi nghe nói là cống phẩm từ Tây Vực. Chỉ có 2 tấm. Một tấm dâng cho hoàng đế, còn một tấm vừa ra chợ đã bị người ta giấu tên mua với giá ngàn vàng. Không ngờ lại được mặc trên người Diệp đại tiểu thư. Còn tiện nhân này, bộ đồ này từ đâu mà tới vậy? Chẳng lẽ là Dạ Tầm ca ca tặng cho cô ta? Tỷ tỷ đến rồi. Sao đến trễ vậy? Muội còn tưởng tỷ vì chuyện ở trong cung lần trước không muốn đến cái nơi đau lòng này nữa chứ. Nhiều phi nương nương giá đáo. Nhiều phi nương nương Cát Tường, đều đứng lên đi. Hôm nay hoa nở thật đẹp, mọi người tự do thưởng lãm đi. Nhiều phi nương nương, thần nữ có một ý kiến nhỏ mọn, không biết có nên nói ra không? Cứ nói đừng ngại. Nay cảnh đẹp thế này, chỉ bằng mọi người ngâm một bài thơ do Nhu phi nương nương phân xử. Thế nào? Không tệ, bổn cung chuẩn tấu. Mọi người tự chọn làm thơ. Bổn cung sẽ lấy cây châm vàng, hồng ngọc trên đầu làm phần thưởng. Ai đoạt được vị trí đầu sẽ thưởng cho người đó. Có vài người đừng có vẻ ngoài hào nhoáng, hữu danh vô thực. Đến một bài thơ cũng làm không xong đó nha. Diệp Mộc Tâm, ta phải xem cái đồ không biết chữ như cô sẽ mất mặt như thế nào. Đợi ta ở đây. May mà ta đã chuẩn bị trước. Thỉnh an hoàng tổ mẫu. Thái hậu. Tốt, đều đứng lên đi. Tứ hoàng tử, hoàng tổ mẫu, người trông sao lại trẻ ra thế? Chỉ được cái miệng ngọt. Ai ra đã từng này tuổi rồi, còn trẻ trông gì nữa. Con lại thấy tứ đệ nói không sai, hoàng tổ mẫu lại trẻ ra rồi. Con đó cũng hùa theo nó làm loạn. Đúng rồi, hôm nay ai ra bảo mẫu phi con tổ chức buổi thưởng hoa. Cô dâu tương lai của con cũng đến đấy. Tầm Nhi đã nghe nói rồi. Thái hậu nương nương, nghe nói hoa trong Ngự Hoa Viên mỗi năm đều đua nhau khoe sắc. Hoa ở bên ngoài hoàn toàn không thể so sánh được. Không biết hôm nay chúng ta có phúc được chiêm ngưỡng không? Đương nhiên có thể. Các con đó theo ai ra đến Ngự Hoa Viên đi dạo cũng tốt. Hôm nay rất nhiều thế gia khuê nữ sẽ đến. Lão tứ, con vẫn chưa kết hôn, vừa hay đi xem thử có ai vừa ý không? Cầu phụ hoàng ban hôn. Tạ hoàng tổ mẫu. Tỷ tỷ, chúng ta đều nói xong rồi. Sao tỷ còn chưa nói gì vậy? Chẳng lẽ là không nói được sao? Diệp tỷ tỷ, tỷ nói một câu cũng được. Tỷ muội sẽ không làm khó tỷ đâu. Tâm Nhi, con là đích nữ của Diệp phủ, lẽ ra phải đọc nhiều sách vở. Sao lại im lặng như vậy? Lão nương thuộc thơ còn nhiều hơn nước trong đầu các ngươi. Muốn làm khó ta? Bẩm nương nương, thần nữ không nói trước, chỉ là sợ cướp mất phong thái của các muội muội. Ta sợ ta nói ra những người khác sẽ không dám nói nữa. Tỷ tỷ, lời nói đừng nên quá tự tin. Lát nữa không ngâm thơ được thì không hay đâu. Nói năng ngông cuồng như vậy, đừng nói là lát nữa tính làm thơ con cóc đấy nhé. Bắt đầu đi. Nương nương, thần nữ thấy hoa đào hôm nay nở rộ vô cùng tươi thắm, liền mượn hoa đào làm một bài thơ. Nhân gian tháng tư hoa thơm cỏ lạ tàn, trong cung hoa đào mới bắt đầu nở rộ. Hận mãi xuân về không chỗ tìm, chẳng thay chuyển vào nơi này. Không thể nào. Sao nàng ta có thể làm ra loại thơ này?
Thơ hay. Diệp đại tiểu thư tài hoa như vậy, sao có thể là đồ bỏ đi như lời đồn được? Bài thơ này mới lạ tao nhã, ý vị tự nhiên thành, nhất định sẽ lưu danh thiên cổ. Không thể nào, đây tuyệt đối không phải trình độ của Diệp Mộc Tâm, nhất định là nàng ta đã sớm nhờ người làm giúp. Tỷ tỷ, bài thơ này từ đâu ra? Tỷ vẫn nên nói thật đi, lỡ như lát nữa lộ tẩy thì không hay đâu. Diệp Mộc Tâm, ngươi có biết không, lừa gạt bổn cung sẽ có kết cục gì? Bẩm Nhu Phi nương nương, thần nữ vạn lần không dám lừa gạt nương nương. Bài thơ này là cảm hứng tuôn trào mà tự sáng tác ra. Nếu muốn tố cáo ta đạo thơ thì xin hãy đưa ra chứng cứ, bằng không còn xin Nhu Phi nương nương làm chủ cho thần nữ. Thái hậu giá đáo. Sao lại ồn ào như vậy? Bẩm Thái hậu nương nương, chúng thần đang đấu thơ, phát hiện có một kẻ bất tài lấy một bài thơ đạo nhái đến lừa gạt Nhu Phi nương nương. Nói ta đạo thơ thì đưa ra chứng cứ đi. Nói xuông chỉ biết vu oan cho người khác. Ngươi là nha đầu của Diệp phủ, lại đây để ai ra xem. Ngươi rất giống mẫu thân của ngươi. Mẫu thân của ngươi đã từng là một trong những nữ tử ta yêu thích nhất. Tài hoa và tướng mạo, đó là tuyệt phẩm. Đáng tiếc thay, hồng nhan bạc mạnh. Mẫu hậu, địch mẫu Diệp gia đã mất, lại nhắc đến nàng, chỉ sợ ngươi đang dạy ai ra làm việc sao? Thần thiếp không dám. Thái hậu nương nương, kẻ này to gan, lại dám công nhiên thách thức uy nghiêm hoàng gia, lấy một bài thơ đạo nhái để lừa dối hoàng thất. Các ngươi nói nàng đạo nhái, có chứng cứ không? Chứng cứ? Cần chứng cứ gì? Diệp Mộc Tâm từ trước đến nay đều không có tài học gì. Ở học đường, thành tích luôn là đội sổ. Diệp Mộc Tâm, người hôm nay phải nói ra thơ từ đâu mà có. Người đâu? Đem nó giam vào thiên lao cho ta, đánh nó mạnh vào. Nếu nó cố ý không nhận thì lấy tội lừa dối hoàng thất, đánh mất mạng cho ta. Chậm đã, Nhu Phi nương nương là muốn hành hình ép cung sao? Các người không có chứng cứ, ta ngược lại có một vài thứ có thể xem trình độ tài học của Diệp đại tiểu thư rốt cuộc như thế nào. Nói ra cũng khéo, bản vương thời gian trước vừa hay ở Diệp phủ nhặt được một quyển tập thơ của Diệp đại tiểu thư, đang định tìm thời gian để Diệp đại nhân chuyển giao. Hiện tại vừa hay vật về nguyên chủ, mang lên đưa cho ai ra xem. Ly ly nguyên thượng thảo, nhất tuế nhất khô vinh, dã hỏa thiêu bất tận, xuân phong suy hiệu sinh. Tốt, thật là một bộ vẻ tươi tốt, hướng về vinh quang, bộ dạng kiên cường bất khuất. Không nhìn ra, Diệp đại tiểu thư lại là một người kiên cường. Viết thật hay. Sinh đương tác nhân kiệt, tử diệt vi quỷ hung. Không tồi. Tuy là nữ tử, lại không tự khinh tự tiện, hoài bão hùng tâm tráng trí. Tốt. Thơ trong này, mỗi bài thơ đều khiến người ta tán thưởng. Nha đầu, tài học này của ngươi, có đi dạy học cũng không quá đáng. Thái hậu quá khen rồi, thần nữ không dám nhận. Ta thấy các vị ở đây đều không bằng Diệp đại tiểu thư trí tuệ và bản lĩnh. Không thể nào. Diệp Mộc Tâm ở học đường, rõ ràng trong đầu không có chút mực nào. Vấn đề mà thầy giáo hỏi đều không trả lời được. Sao có thể làm ra một tập thơ như vậy? Ngươi nói bản vương mắt kém, là một kẻ tầm thường, không hiểu tinh viết ở trang đầu sao? Thần nữ không có ý đó, xin Thái hậu minh xét. Thần nữ chỉ là không muốn mọi người bị một kẻ vô đức hạnh lừa gạt. Được rồi, đã không tin,
Ai gia đã có cách riêng. Ồn ào náo nhiệt, ra thể thống gì? Vậy thì để Ai gia ra đề ngẫu hứng. Các ngươi trong vòng 1 nén hương phải làm xong. Do Ai gia và các vị vương gia nhận xét. Các ngươi nói có được không? Dạ. Thái hậu nương nương, nếu lần này Diệp Mộc Tâm không làm ra được bài thơ như vậy, vậy thì chứng tỏ bài thơ đó không phải do nàng làm. Nàng rõ ràng là khi quân phạm thượng. Đáng tội gì? Nếu ta làm ra được, ngươi chính là vu khống ta. Vậy thì đáng tội gì? Nếu ta thua, thì tự xin quỳ trên cung đạo 1 ngày. Ngược lại cũng vậy. Ngươi có dám không? Đương nhiên có thể. Ta có gì mà không dám. Tài học của Liễu tỷ tỷ, ngay cả ta cũng không bằng. Phu tử nói nàng tài tình vô song. Tỷ tỷ, tỷ đừng cố quá sức. Đến lúc đó mất mặt thì không hay. Cảm ơn muội muội có lòng tốt, nhưng ta sẽ không thua. Cung đạo được lát bằng gạch đỏ, quỳ 1 ngày không mất mạng cũng tàn. Diệp Mộc Tâm, ta xem lần này ngươi làm thế nào. Vậy Ai gia và các vị vương gia làm chứng cho. Vậy thì lấy mẫu đơn làm đề. Bắt đầu đi. Không phải nói Diệp đại tiểu thư tài mạo tầm thường sao? Đây rõ ràng là tiên nữ hạ phàm mà. Đúng vậy, với tướng mạo này, đặt ở cả kinh thành cũng khó tìm ra người thứ hai. Phụ thân lại là thiếu khanh của đại lý tự. Tam ca thật là nhặt được bảo bối rồi. Đúng vậy. Còn chưa đến cuối cùng, ai biết sẽ như thế nào. Lăng Vương, ngươi có ý gì? Thời gian đến rồi, bắt đầu đi. Diệp gia đại nha đầu, ngươi làm trước đi, để khỏi sau này bọn họ lại nói ngươi bắt chước thơ của người khác. Dạ. Thần nữ nghe nói mẫu đơn là loài hoa mà Thái hậu nương nương yêu thích nhất. Hôm nay liền làm một bài thơ dâng tặng Thái hậu nương nương. Trước sân thực dược thiếu vẻ yêu kiều, trên ao phù dung kém phần thanh khiết. Duy có mẫu đơn là quốc sắc thiên hương. Hoa nở rộ làm rung động kinh thành. Hay, thơ hay. Duy có mẫu đơn là quốc sắc thiên hương. Hoa nở rộ làm rung động kinh thành. Quá hay rồi. Ai gia rất thích. Sao có thể như vậy? Nàng ta sao có thể làm ra được bài thơ như vậy? Không thể nào. Lấy hoa mẫu đơn so với Thái hậu, thật khiến người ta vỗ tay khen hay. Nếu như phía sau không ai làm ra được bài nào hay hơn bài này, thì mặt mũi coi như mất hết. Còn ai muốn làm thơ nữa không? Tài tình của Diệp đại tiểu thư khiến ta ngưỡng mộ. Ta tự thấy không bằng. Ta nhận thua. Hay, quả không hổ là con gái nhà tướng, thật có khí phách. Còn ai muốn nói gì nữa không? Thần nữ cũng xin nhận thua. Các ngươi không đem thơ các ngươi làm ra đây sao? Diệp Mộc Tâm, ngươi giả bộ bao năm, vậy mà giờ lại ở đây chờ ta. Tỷ tỷ có tài hoa như vậy, sao không nói với muội muội một tiếng? Ta cũng muốn cùng tỷ tỷ luận bàn một chút. Ta và muội muội ở rất xa nhau, giàu nghèo cách biệt quá lớn. Muội muội sao chịu hạ mình đến chỗ ta? Tỷ tỷ nói vậy là sao? Muội muội sao có thể ghét bỏ tỷ tỷ chứ? Vậy muội muội và ta đổi viện cho nhau ở thì sao? Cái này xem ra nhị tiểu thư Diệp gia và đại tiểu thư Diệp gia sân viện cách xa nhau quá. Hôm khác ta phải để hoàng thượng dạy dỗ Diệp thiếu khanh một phen. Làm phụ thân sao có thể thiên vị thứ nữ? Không phải vậy. Ta nguyện ý đổi viện với tỷ tỷ. Là đưa ra thơ do chính ngươi làm, hay là nhận thua? Ngươi chọn đi. Không thể nào, đây không phải thơ ngươi làm. Ta không tin. Láo xược. Trước mặt Ai gia và các vương gia,
Ngươi muốn hủy ước, giỡn mặt với ai ra sao? Thái hậu tha mạng. Thái hậu tha mạng. Lời là ngươi tự nói ra, chịu không được cũng phải chịu cho ai ra. Người đâu, lôi xuống cho ta. Bắt nó quỳ một ngày trên cung đạo, không được cho nước, không được che dù. Thiếu một khắc, ai ra muốn đầu của các ngươi. Ngươi và mẫu thân người rất giống nhau, dù là tướng mạo hay tài học. Đến bên cạnh ai ra nào, cùng ai ra đến Ngự Hoa Viên đi dạo. Ai ra không ở đây, làm mất hứng của các ngươi nữa. Các ngươi tự chơi đi. Nương nương, vậy phải làm sao đây? Tiểu thư này rất được lòng Thái hậu. Nếu như đợi nàng ta leo lên được cái cây cao này của Thái hậu, chúng ta sẽ rất khó nắm bắt nàng ta. Chỉ cần nó còn yêu Tầm Nhi, không sợ không nắm bắt được nó. Chẳng qua chỉ là một nữ tử không nơi nương tựa, lấy gì đấu với chúng ta? Ngươi yên tâm, bổn cung chỉ nhận ngươi là con dâu. Vị trí vương phi Vinh Vương sớm muộn gì cũng là của ngươi. Đợi con ta thành tựu sự nghiệp lớn, lo gì không có những ngày ân ái. Đa tạ Nhu phi nương nương. Diệp Mộc Tâm, ngươi chờ đó. Sẽ có một ngày ta muốn ngươi sống không yên. Nha đầu, ngươi ở Diệp phủ sống có tốt không? Bẩm Thái hậu, tạm sống qua ngày. Cái mộ thiếp Diệp phủ đó không phải thứ tốt lành gì. Vốn dĩ cuộc đời con phải thật tươi sáng. Tiếc thay tổ phụ của con. Chuyện triều chính, ai ra không tiện can thiệp quá sâu vào chuyện của hoàng đế. Vài ngày nữa con vào cung với ai ra. Dạ. Xem ra Thái hậu thật sự rất thích mẫu thân, nên mới yêu ai, yêu cả đường đi lối về như vậy. Kiếp trước hình như cũng là hôm nay, lần đầu tiên bắt gặp chuyện tư tình của Diệp Thi Nhi và Vinh Vương. Điện hạ, các người đang làm gì vậy? Tỷ tỷ. Giật cả mình, vừa nãy chân ta bị trượt, may là Vinh Vương điện hạ đã đỡ ta, nếu không ta đã rơi xuống cái ao này rồi. Diệp nhị tiểu thư không cần khách khí, bổn vương chỉ là tiện tay thôi. Muội đó, đi đường cũng không biết nhìn đường. Diệp Mộc Tâm ơi là Diệp Mộc Tâm, thật là bọn họ nói gì ngươi cũng tin. Diệp Thi Nhi, ta sẽ giúp ngươi đạt thành tâm nguyện ngay thôi. Ngươi nhất định phải cảm ơn ta đó. Thái hậu nương nương, thần nữ nghe nói mấy con cá vàng trong ao ở Ngự Hoa Viên được nuôi rất tốt. Thần nữ muốn đi xem. Thái hậu nương nương có bằng lòng dẫn thần nữ đi không? Con bé này, được thôi, ai ra dẫn con đi. Người phía trước kia là Vinh Vương sao? Nữ tử bên cạnh hắn là ai? Vinh Vương điện hạ. Sao lại có thể gặp gỡ Thi Nhi muội muội? Dạ Tầm ca ca, thiếp rất nhớ chàng. Ta cũng nhớ nàng. Dạ Tầm ca ca, chàng khi nào thì có thể cưới thiếp? Thiếp không làm thiếp đâu, thiếp nhất định phải là chính thê. Rất nhanh thôi ta sẽ cưới nàng. Nàng yên tâm, vị trí chính thê của ta sớm muộn gì cũng là của nàng. Sao lại thế này? Tốt quá rồi. Nói nữa đi, nói nhiều thêm nữa đi. Ôm đẹp lắm, ôm chặt thêm chút nữa đi. Cái Tam ca này là muốn cả 2 tỷ muội sao? Tam ca hứa vị trí chính thê cho Diệp Thi Nhi. Vậy Diệp Mộc Tâm thì sao? Diệp Thi Nhi chỉ là thứ nữ, sao có thể đảm đương vị trí chính thê? Nói không chừng Tam ca của ngươi chính là người vì tình yêu mà từ bỏ tất cả đó.
chỉ là muốn che mắt tất cả chúng ta mà thôi. Các ngươi đang làm gì vậy hả? Nghiệt chướng, trong Ngự Hoa Viên, các ngươi đang làm cái gì? Còn chưa xuất giá, chưa có hôn phối mà đã như vậy. Ngươi còn biết xấu hổ hay không? Không phải, mọi người nghe ta giải thích. Còn giải thích gì nữa? Ai ra tuổi đã cao, nhưng chưa đến nỗi hồ đồ. Ngươi có mấy cái đầu, dám lừa gạt ai ra? Muội muội, đừng nói nữa. Ta biết danh tiếng của ta không tốt. Muội muội thanh cao thuần khiết như vậy, lương thiện đáng yêu, điện hạ thích muội muội cũng là điều dễ hiểu. Nhưng mà vị trí chính phi của Vinh Vương điện hạ đã hứa cho Diệp nhị tiểu thư. Từ xưa đến nay không có chuyện đích nữ làm thiếp. Đúng vậy, chuyện này không hợp lễ chế. Thiên Nhi muội muội còn chưa có hôn phối, điện hạ đã hứa cho Thiên Nhi vị trí chính phi. Chuyện này truyền ra ngoài, Thiên Nhi muội muội sợ là không thể gả cho ai được nữa. Với tư cách là tỷ tỷ, lẽ ra nên vì muội muội mà lo liệu. Thần nữ mạo muội thỉnh thái hậu phế bỏ hôn ước của thần nữ với Vinh Vương điện hạ, hạ chỉ ban hôn Diệp Thiên Nhi làm chính phi, gả cho Vinh Vương điện hạ. Không được. Sao? Vinh Vương điện hạ đây là không muốn sao? Vậy Diệp nhị tiểu thư thì sao? Đúng vậy, Tam ca, hiện tại biện pháp tốt nhất chính là hủy hôn với Diệp đại tiểu thư. Diệp đại tiểu thư quả không hổ là đích nữ, quả nhiên độ lượng bất phàm. Vinh Vương điện hạ, trước đây ngươi đã không phân phải trái, vu oan Diệp đại tiểu thư, hẹn hò riêng nam nhân, đã vốn không thích, chi bằng nhân cơ hội này đôi bên dứt khoát đi. Ta thấy ngươi và Diệp nhị tiểu thư rất xứng đôi đấy. Ngươi, được rồi, sự đã đến nước này, đã ai ra nhìn thấy thì không thể coi như không biết. Ai ra sẽ hạ chỉ phế bỏ hôn ước của hai người các ngươi. Còn về các ngươi, nhanh chóng thành hôn đi. Cuối cùng cũng thoát khỏi hôn ước này rồi. Diệp Thiên Nhi, ngươi cứ chặt chẽ cùng Vinh Vương trói buộc lấy nhau đi. Ta sẽ khiến các ngươi cùng sống cùng diệt. Bực thật, kế hoạch của chúng ta không thể thuận lợi tiến hành rồi. Dạ Tầm ca ca, sau khi chúng ta thành hôn rồi tính cách khác đi. Qua vài ngày ta sẽ triệu ngươi vào cung hầu hạ. Ngươi cứ đến bên cạnh ai ra đi, giống như trước đây mẫu thân ngươi ở bên cạnh ai ra vậy. Vâng. Kìa, phế vật vô dụng cũng về rồi. Mẹ, đừng nói vậy. Lát nữa để tỷ tỷ nghe thấy lại nghĩ quẩn thì sao? Bất quá chỉ là một kẻ bị ruồng bỏ, bày đặt cho ai xem chứ? Đích nữ thì sao chứ? Vinh Vương phi tương lai chính là Thiên Nhi của chúng ta. Chuyện này ai mà không biết. Vinh Vương có khả năng lớn nhất trở thành người được chọn làm thái tử. Bà nói lớn tiếng thêm chút nữa đi, để cho thiên hạ mọi người đều nghe thấy bà suy đoán ý chỉ của thánh thượng. Ngươi chỉ là một vị trí chính phi của Vinh Vương mà thôi, có đáng gì? Đồ ta không cần. Hai người các ngươi cứ tranh nhau nhặt lấy mà coi như bảo bối. Diệp Mộc Tâm, ngươi có ý gì? Ý ta là chúc hai người trăm năm hạnh phúc, bên nhau thật lâu thật dài. Nhất định đừng chia tay đi hại người khác. Đúng rồi, đồ đạc của ngươi thu dọn xong chưa? Dọn dẹp phòng của ngươi cho sạch sẽ, lát nữa ta sẽ chuyển vào. Tiện nhân, ngươi cũng xứng ở viện của ta sao? Vậy thì phải hỏi Thái hậu nương nương rồi. Được rồi, Thiên Nhi, đến lúc đó ta sẽ cho con chuẩn bị một cái tốt hơn. Cứ ban cái viện này cho phế vật này là được. Nhanh lên, ta mệt rồi. Nếu ta qua đó phát hiện còn chưa quét dọn xong, không chừng ta sẽ nói gì trước mặt Thái hậu đó. Tiểu thư,
Sao chúng ta đột nhiên phải chuyển viện? Nhị tiểu thư muốn đến ở sao? Không chỉ mong nàng ta thật sự có thể đến ở, nhưng chúng ta thật sự phải đổi một nơi khác để ở. Nơi này vừa hẻo lánh vừa lạnh lẽo. Quế nương, ta hơi mệt rồi. Ta về ngủ một giấc trước. Chúng ta lát nữa lại đi. Cô là Diệp Mộc Tâm trước kia. Là ta đã chọn cô. Cô võ công cao cường, độc lập, mạnh mẽ, không giống ta. Ta trước kia nhút nhát yếu đuối, cái gì cũng không giữ được. Đời này đến giờ đã hoàn toàn khác rồi. Cảm ơn cô. Ta phải rời đi rồi. Cuộc đời Diệp Mộc Tâm sau này sẽ hoàn toàn thuộc về cô. Sống lại một đời, ta chiếm thân thể của cô, sẽ giúp cô lấy lại những thứ cô muốn. Yên tâm rời đi đi. Tiểu thư, người làm sao vậy? Bị sốt rồi. Tiểu thư tỉnh lại đi. Tiểu thư. Sao vậy? Người bị sốt rồi. Người chờ đó, ta đi mời đại phu cho người. Tại sao ta bị bệnh mà lại phải tốn tiền của mình, mà không phải đi theo chứng phủ của Diệp phủ? Tiền tiêu hàng tháng của ta chỉ có chút đó thôi sao? Tiểu thư, người không biết, từ khi phu nhân đi rồi, cái người quản gia kia, mỗi lần tiểu thư bị bệnh, bị thương, bọn họ mời đều là lang băm. Có một lần, suýt chút nữa đã chữa mất mạng tiểu thư người rồi. Từ sau lần đó, người bị bệnh bị thương đều là ta đi mời đại phu. Chỉ là phần tiền của chúng ta 3 tháng mới lĩnh một lần, nhưng mà cũng còn may là vẫn có. Quá bắt nạt người rồi. Đi, tìm bọn họ tính sổ. Không được đâu tiểu thư. Người còn đang phát sốt đó. Ta dù có bệnh, chỉ bọn chúng vẫn dư sức. Bọn họ cho đích nữ Diệp phủ ăn những thứ này đây. Bà xách cái này, đi theo ta. Đi đâu? Phòng tính tiền. Đòi nợ. Chúc mừng Diệp đại nhân. Trong nhà sắp sửa có thêm một chuyện vui rồi. Vinh Vương năng lực phi phàm. Diệp nhị tiểu thư làm Vinh Vương phi, có thể kê cao gối mà ngủ rồi. Không dám. Vốn là đại tiểu thư nhà ta và Vinh Vương một đôi. Đáng tiếc con bé phúc mỏng, để đến lượt con út nhận được món hời. May mà là nhị tiểu thư nhà ngươi gả cho hắn. Nếu là Diệp Mộc Tâm gả cho Lý Giả Tầm rồi, ta phải làm sao đây? Lăng Vương, chọn ngày không bằng gặp ngày. Có muốn đến Hàn Xà uống một chén không? Bản vương còn có việc gấp. Vậy thì cung kính không bằng tuân mạnh. Ngươi làm gì đó? Đây là nơi mà ngươi có thể tùy tiện đến sao? Lại đây, xuống đây. Gọi ai đấy? Gặp chủ tử, không hành lễ cũng không hỏi han. Hôm nay ta sẽ dạy dỗ các ngươi quy củ cho thật tốt. Mở to mắt cún của ngươi ra, xem bản tiểu thư là ai. Đại tiểu thư, sao người lại đến cái nơi này? Sao? Ta không thể đến sao? Có thể. Quỳ xuống. Tên nhóc này, một ngày không dạy dỗ ngươi là trèo lên mái nhà giỡn ngói. Xem ta có đánh ngươi không? Đánh ngươi. Đại tiểu thư,
Hạ nhân làm sai chuyện, người cứ nói với lão nô, lão nô tự nhiên sẽ trách phạt nó. Người đừng vì hạ nhân mà làm mất thân phận của mình. Thì ra là người do Vương Mama quản giáo. Bản tiểu thư chỉ muốn hỏi, gặp chủ tử không hành lễ, không vấn an, là Mama định ra cái quy củ gì thế? Ngươi cái thằng nhãi danh này, gặp đại tiểu thư mà ngươi lại không hỏi han, bình thường ta dạy dỗ ngươi thế nào hả? Ta vừa mới nhìn thấy đại tiểu thư, còn chưa kịp hành lễ mà. Ai ngờ đại tiểu thư đã xông lên, đá ta ngã rồi. Thật là một lũ nô tài láu cá. Cậu giữ cửa mà lại, không thấy người đi vào, ngay cả hành lễ cũng không kịp. Ta cần ngươi làm gì chứ? Đại tiểu thư bớt giận, lão nô nhất định sẽ trừng phạt nó thật nặng. Đại tiểu thư phải giữ gìn sức khỏe, ngàn vạn lần đừng tức giận, kẻo lại hại thân. Vậy Vương Mama nói nên phạt hắn thế nào cho phải đây? Phạt nó ở trước cửa chính viện quỳ 1 canh giờ, lại phạt thêm 1 tháng tiền công. Vậy thì ta nể mặt Vương Mama một lần. Đi. Vị Mama này chính là người quản lý bổng lộc trong phủ phải không? Chính là tại hạ. Là ngươi sao? Đại tiểu thư bị mất trí rồi sao? Vô duyên vô cớ đánh người. Vô duyên vô cớ. Cẩu nô tài, bây giờ nghĩ lại có biết tại sao đánh ngươi chưa? Nô tài không biết. Không biết, vậy ta sẽ nhắc nhở ngươi. Nghĩ không ra. Đây là cái thanh âm gì? Đây có lẽ là hạ nhân đang bắt chuột. Đi thôi, phía trước là chính sảnh, chúng ta uống rượu đi. Biệt viện xảy ra chuyện rồi. Đi, đi xem. Mong rằng ngàn vạn lần đừng làm mất mặt của ta. Diệp Mộc Tâm, con đang làm gì? Dạ chào phụ thân. Ta hỏi con đang làm gì? Đòi nợ. Đứng lên cho ta, cút về phòng của con. Chậm đã, bản vương ngược lại muốn nghe xem nợ của Diệp đại tiểu thư là như thế nào mà bị thiếu. Vậy con nói xem, đòi nợ. Đòi nợ ai? Chẳng lẽ Vương Mama thiếu nợ con sao? Không sai, con. Cho dù Vương Mama thiếu nợ con, nhưng con nhìn xem con bây giờ cái dạng này thành cái thể thống gì. Con quả thực làm ô uế mắt của Lăng Vương điện hạ. Bản vương ngược lại cảm thấy Diệp đại tiểu thư là một người chân thật, tiêu sái chi nhân. Bản vương rất tán thưởng. Phụ thân, nữ nhi ngay cả cơm cũng không có ăn. Thể thống và mặt mũi có được ích lợi gì? Thể thống và mặt mũi có thể cho con ăn no bụng sao? Lăng Vương điện hạ, lão gia, đây đều là lỗi của thiếp thân. Là thiếp thân vô năng, không có quản tốt Tâm Nhi cùng đám hạ nhân này. Cho dù Vương Mama sai rồi, con cũng không nên tỏ cái đức hạnh này ở trong viện này khi dễ hạ nhân. Con còn có bộ dáng đích trưởng nữ sao? Ăn cũng không có bộ dáng đích trưởng nữ. Con ở cũng không có bộ dáng đích trưởng nữ. Tiêu xài lại càng không có bộ dáng đích trưởng nữ. Làm thế nào có thể dưỡng thành bộ dáng đích trưởng nữ chứ? Ta có mẹ sinh, không có cha dạy. Con chỉ có thể là cái dạng này. Quế nương, đem hộp thức ăn sách lên đây, để cho Lăng Vương điện hạ của chúng ta cùng phụ thân đại nhân nhìn xem thức ăn của đích nữ Diệp phủ ta là cái dạng gì. Diệp đại nhân, đích nữ Diệp phủ ăn cái này sao? Ta thấy bổng lộc của Diệp đại nhân không thấp, nhưng nuôi gia đình lại khó khăn.
Đã Diệp phủ nuôi không nổi một đích nữ, vậy sau này ăn mặc của đích nữ quý phủ, bản vương toàn bộ bao hết. Thuận tiện, bản vương cũng sẽ thượng tấu hoàng đế, xem có nên cho Diệp đại nhân tăng bổng lộc không. Đa tạ Lăng vương. Sao dám làm phiền Lăng vương điện hạ? Đây là chuyện gì đang xảy ra vậy? Ở như thế nào? Mời Lăng vương điện hạ đến thăm khuê phòng của ta cho biết. Ta rất muốn biết, trên đời liệu có đích trưởng nữ nhà nào lại phải ở cái viện nhỏ cạnh cửa sau thế này không? Đây là, chắc là nhà bếp đưa nhầm rồi. Hạ nhân nhà các ngươi thật to gan, khi chưa có ai chỉ thị mà dám đưa nhầm cả cơm nước của đích tiểu thư. Ta thấy hạ nhân nhà họ Diệp các ngươi sống thật sung sướng mà, từng người đều béo tốt, mặt mày hồng hào. Xem lại Diệp tiểu thư, gầy trơ xương, mặt mày vàng vọt. Diệp đại nhân, chi bằng lấy sổ sách ra mà tra, xem bổng lộc hàng tháng của ngươi đều dùng để nuôi ai rồi. Còn về chi tiêu thì phải hỏi Vương Mama của chúng ta. Ai cho ngươi lá gan để ngươi dám bớt xén tiền tháng của ta? Lão nô oan uổng quá, lão nô chưa từng bớt xén tiền tháng của đại tiểu thư. Đi, mang sổ sách đến đây. Đây, mau đi đi. Dạ. Tự ngươi xem đi, còn gì để mà nói nữa. Quế nương, tiền tháng của chúng ta tháng này phát chưa? Tiểu thư dạ chưa. Vậy còn 2 tháng trước thì sao? Gần 3 tháng nay chúng ta đều không nhận được tiền rồi. Bà xem chữ Quế này, có phải do bà viết không? Không phải. Vương Mama, tiền tháng của ta đâu? Đã phát cho Quế nương rồi. To gan, trước mặt bản vương mà còn dám nói dối. Diệp đại nhân, ngươi đường đường là thiếu khanh đại lý tự, mấy trò vặt vãnh này chắc là ngươi nhìn ra chứ. Tiền tháng của tất cả mọi người đều phải ký tên điểm chỉ có của Quế nương bên trên chỉ viết mỗi chữ Quế. Ngươi mang giấy bút đến đây. Dạ. Quế nương, người viết tên của ngươi lên tờ giấy trắng này đi. Bình thường viết thế nào, bây giờ cứ viết như vậy. Dạ. Diệp đại nhân, người xem. Chữ này và chữ ký kia hoàn toàn là của hai người. Cẩu nô tài, ngươi còn gì để nói nữa? Lỡ như lúc đó người đông, hoặc là Quế nương có việc gấp phải đi, lão nô liền viết bổ sung vào, thì có là gì chứ? Diệp đại nhân, Diệp phủ các ngươi đến cả hạ nhân cũng được làm chủ. Nếu Diệp đại nhân quản gia đình kém cỏi đến vậy, vậy ta có lý do để nghi ngờ năng lực phá án của ngươi. Ta sẽ bẩm báo hoàng đế, xem xét lại chức vụ của ngươi, có nên đổi người khác hay không. Lăng vương tuyệt đối không thể. Đây chỉ là một tai nạn thôi. Lão phu ngày thường bận rộn công việc, không rảnh lo chuyện trong phủ. Vậy ý của ngươi là Diệp gia các ngươi không có một vị phu nhân hiền lương nào? Lão gia minh giám, ta bị oan uổng mà. Nếu ta biết bọn chúng đối xử với Tâm Nhi như vậy, ta nhất định sẽ đem chúng bán hết đi. Phải xem nô tỳ có chăm chỉ làm việc hay không, có lấy những thứ không thuộc về mình hay không. Chỉ cần kiểm tra phòng của mộ ta là được. Vương Mama, hôm nay ta phải nói cho người biết, lấy của ta
thì phải trả lại. Ai dám không trả, đánh gãy răng cửa, lôi Vương Mama xuống, đánh 20 đại bản. Sau đó đi tìm người, lục soát nhà Vương Mama. Lão gia tha mạng, phạt nhát gậy này xuống. Lão nô chắc chắn không sống nổi. Trong nhà ta còn có con trai, cháu trai, xin hãy tha cho ta. Phu nhân, người xem ta trung thành vậy. Lão nô thay người làm bao nhiêu việc, người không thể thấy mất mạng mà không cứu. Người cầm miệng cho ta. Ta khi nào bảo ngươi thay ta làm việc, còn không mau lôi đi. Lôi đi. Giá họa chủ tử, phạt thế này đi. Đem quản sự nhà bếp đánh 20 đại bản. Đầu bếp xào rau cho đại tiểu thư, lôi ra ngoài bán đi. Diệp Mộc Tâm, cô thấy chưa? Những gì bọn chúng nợ cô, ta nhất định sẽ giúp cô đòi lại hết. Lo liệu việc nhà cho tốt, còn có lần sau không tha cho bà đâu. Dạ, thiếp thân biết lỗi rồi. Đa tạ Lăng Vương điện hạ và phụ thân đại nhân, hôm nay đã chủ trì công đạo cho con. Tạ ơn thì không cần đâu, nhưng hành vi hôm nay của con đã làm mất thân phận đại tiểu thư. Phạt con chép nữ giới 50 lần đi. Chờ đã, Diệp đại tiểu thư hôm nay anh thư hào sảng, không hề làm mất thân phận đại tiểu thư. Diệp đại nhân có được một người con gái như vậy là phúc của ngài. Theo bổn vương thấy, hôm nay nàng không làm sai gì cả, miễn tội cho nàng đi. Đã vậy, Lăng Vương đã mở lời, vậy thì tha cho con lần này, lần sau tuyệt đối không cho phép. Đa tạ Lăng Vương điện hạ. Vậy nữ nhi xin phép cáo lui trước. Tránh ra. Hôm nay Diệp phủ có rất nhiều việc. Rượu chúng ta hôm khác lại uống. Điện hạ đi thong thả. Lăng Vương này đối với Tâm Nhi hình như đặc biệt quan tâm. Lão gia, người nghe ta, vô dụng, đến chuyện trong nhà cũng quản không xong. Phế vật, giữ bà có ích gì, còn muốn làm chính thê. Phụ thân, sao người có thể nói mẫu thân như vậy? Mẫu thân đã vì cái nhà này mà hy sinh nhiều như vậy rồi. Đều tại tỷ tỷ, chính là cô ta khiến cho cái nhà này không được yên ổn. Con câm miệng cho ta. Con cùng Vinh Vương tiếp cận riêng, con có để ta vào mắt không? Con có biết danh tiếng hiện tại của con thối đến mức nào không? Nếu không nhờ tỷ tỷ con còn muốn làm chính phi của Vinh Vương. Đúng là nằm mơ giữa ban ngày. Con cút về phòng của con cho ta ngay. Con tiện nhân này cũng không biết dùng thủ đoạn gì mà khiến cho Lăng Vương và lão gia đều thiên vị nó. Diệp Mộc Tâm đã không còn là con người như trước kia nữa rồi. Xem ra con tiện nhân này không thể giữ lại được nữa rồi. Tiểu thư một thân nam trang, nói là muốn ra ngoài phố xem thử làm nghề gì để kiếm sống. Vương gia, ngài xem, bảo người theo sát nàng vào, đừng xảy ra chuyện gì. Đều bị người ta từ chối thành như vậy rồi, còn đi theo nữa. Ngươi nói cái gì? Ngài đã muốn đi thì tự mình đi đi. Mấy ngày nay không thấy Diệp tiểu thư, cả ngày mặt mày cau có, chỉ dọa chúng ta những hạ nhân này, có ích lợi gì chứ? Diệp tiểu thư cũng không biết vương gia một tấm chân tình. Bổn vương đối với nàng còn chưa đủ tốt sao? Ta là ai? Nam Cương Vương, vị dị tính vương duy nhất của triều này. Bổn vương cưới nàng làm chắc phi còn chưa đủ sao? Hơn nữa, cả đời này ta đều không cưới chính phi. Vậy thì chính hay không chính, chắc hay không chắc thì có gì khác nhau chứ? Vậy đương nhiên là có. Chỉ riêng lễ chế bổng lộc đã không giống nhau rồi. Ở chỗ Vinh Vương thì ít nhất cũng là một người vợ chính thức. Đến chỗ ngài đây thì bị giáng một cấp. Ai mà chịu cho được chứ? Nhưng bản vương thật lòng thích nàng. Con gái mà, để ý địa vị và thứ bậc hơn, chuyện thường thôi. Rốt cuộc ngươi là phe nào? Đương nhiên là phe vương gia ngài rồi.
Diệp cô nương không biết đó thôi. Vương gia nhà ta hôm đó bị những lời cô nương nói làm suy động, về đến vương phủ thì ăn không ngon ngủ không yên, cảm thấy những gì mình nói quả thật không ổn. Hôm nay đến đây tạ lỗi. Cái đó mấy ngày nay không có cơ hội riêng tư gặp mặt. Ta rất muốn giải thích những lời ta nói hôm đó. Ta đã hứa với hoàng thượng chỉ có thể cưới tông thất nữ làm chính thê, cho nên ta và vương gia chỉ có thể là hữu duyên vô phận. Nàng sao lại bướng bỉnh như vậy? Ta kiên quyết giữ quan niệm của mình. Vương gia quả thật đối xử với ta rất tốt. Ta cũng rất cảm kích vương gia, thời gian qua đã chiếu cố ta. Ta thừa nhận ta có chút động lòng với vương gia, nhưng vương gia đã không thể cho ta thứ ta muốn, vậy hà tất trêu chọc. Lăng Vương, giúp ta. Tiền thái tử đeo mặt nạ. Đi. Lại đây, uống viên thuốc này đi. Thân thể ngươi quá yếu, cần phải điều dưỡng cho tốt. Ngươi là ai? Tại sao đối tốt với ta như vậy? Ngoại tổ của ta là Phương đại nhân. Ngươi là cháu ngoại của Phương đại nhân. Ngươi là Diệp Mộc Tâm. Chính là ta. Vậy nên bây giờ ngươi có thể yên tâm uống thuốc của ta chưa? Nói chuyện thì nói chuyện, kéo tay làm gì? Ngươi đã bị biến làm thứ dân, tại sao vẫn còn người truy sát ngươi? Người không còn luôn đáng tin hơn người sống. Dù sao cũng đã là thứ dân rồi, chi bằng khiến hắn biến mất luôn. Phu nhân hy vọng người tìm được manh mối Tiền thái tử chưa từng mưu phản. Như vậy hoàng thượng sẽ triệu hồi Tiền thái tử, oan khuất của Phương đại nhân cũng sẽ được rửa sạch. Hắn mà không còn, vậy ta làm sao hoàn thành di nguyện của mẫu thân? Ngươi cam tâm bị người ta vu oan, trở thành thứ dân, sống những ngày lo lắng sao? Ta bây giờ đi lại khó khăn, dù muốn hồi chiều cũng lực bất tòng tâm. Dù có đại thần tin ta, cũng không muốn vì ta mà mạo hiểm. Nếu ta nói ta nguyện ý thì sao? Ngươi nguyện ý, nhưng chuyện này mạo hiểm lắm. Phương đại nhân đã vì ta mà bị diệt môn. Ngươi nếu lại xảy ra chuyện, ta sợ là xuống dưới địa ngục cũng không còn mặt mũi nào đối diện với Phương đại nhân. Diệp Mộc Tâm, nàng từ chối ta, lại nguyện vì thái tử làm chuyện mạo hiểm như vậy. Lẽ nào nàng muốn gả cho hắn? Ta không làm việc cho ngươi không công. Ta muốn cùng ngươi làm một giao dịch. Ngươi có đồng ý không? Phương đại nhân đã làm nhiều việc cho ta, ta khắc cốt ghi tâm chuyện này suốt đời. Nếu Diệp cô nương thật sự nguyện ý giúp ta một tay, ta nhất định sẽ cho ngươi một đời vinh hoa phú quý. Ta không cần vinh hoa phú quý của ngươi, ta chỉ cần ngươi minh oan cho Phương gia ta, nói cho thiên hạ biết Phương gia ta đời đời trung quân, chưa bao giờ là loạn thần tặc tử. Cho dù Diệp cô nương không nói, ta cũng sẽ làm chuyện này. Tốt. Chỗ này không an toàn, chi bằng ngươi cứ ở tạm trong viện của ta đi. Tuy rằng hơi tồi tàn, nhưng được cái an toàn. Không ai sẽ nghĩ tới ngươi lại ở trong viện của ta. Không được. Vậy ngài nói phải làm sao? Vậy thì cứ ở chỗ của bản vương. Bản vương xưa nay không tham gia vào cuộc tranh đấu đảng phái.
Phủ của ta là an toàn nhất. Lăng Vương điện hạ tiếng tăm lừng lẫy. Điều tra đến chỗ ngài chỉ là vấn đề thời gian. Đến lúc đó ngài sẽ thành người của Tiền thái tử. Vậy làm sao còn giữ mình ở ngoài cuộc được? Những thành tựu của Tiền thái tử ở triều đình ta cũng nghe qua đôi chút. Ta cứu hắn là không muốn để hắn bị gia nhân hại. Điện hạ, bất luận ngài xuất phát từ mục đích gì, hiện giờ chúng ta đều là châu chấu trên cùng một sợi dây rồi. Cho dù hôm nay không phải, thì sớm muộn gì cũng phải. Ai bảo nàng nhất định phải giúp hắn? Ngài nghĩ kỹ chưa? Nếu hôm nay ngài không giúp hắn, với quyền thế của ngài, bất luận ai đăng cơ, người đều là Nam Cương Vương được người người kính trọng. Nhưng nếu ngài đưa hắn về phủ, con thuyền này dễ lên khó xuống đấy. Ta không giúp hắn, chẳng lẽ thật sự đợi đến khi nàng đưa hắn đến phủ của nàng? Vị Tiền thái tử này xem người ánh mắt không tầm thường đâu. Ta đã quyết ý rồi. Vậy ta sẽ giao hắn cho ngài. Chờ đã. Bản vương nhất định sẽ toàn lực giúp nàng, nhưng nàng phải đáp ứng bản vương sẽ không thích hắn. Yêu cầu của điện hạ thật không tầm thường chút nào. Vậy nếu không thì nàng thử thích ta trước đi. Lời ta nói hôm đó không phải là muốn nàng cam tâm tình nguyện làm thiếp đâu. Ta sẽ cố gắng đáp ứng yêu cầu của nàng. Vậy ta chờ vương gia có thể cho ta thứ ta muốn, rồi đến cầu thân với ta. Đi nha. Tạ Lăng Vương nguyện ý giúp tại hạ. Món ăn này đều ghi lên Diệp cô nương đi. Đến lúc đó nhớ vì phương gia rửa sạch oan khuất. Nếu Lăng Vương không cho được Diệp cô nương thứ nàng muốn, chi bằng đem Diệp cô nương giao cho ta. Không thể nào. Người đã bị phế rồi, có thể hồi cung hay không còn phải xem đã. Ta khuyên ngươi cất hết những cái ý tưởng không thực tế kia. Không có việc gì thì đừng tìm nàng, tìm bổn vương. Một đám phế vật, ngay cả một thứ dân yếu đuối cũng không cho biến mất được. Ta nuôi các ngươi có ích lợi gì? Vốn dĩ chúng ta đã sắp thành công rồi, đột nhiên xuất hiện hai người mang theo mặt nạ ra tay cứu giúp. Thân thủ của hai người kia đều cực tốt, chặn hết đám huynh đệ lại, mang theo thứ dân kia biến mất. Đi tra cho bổn cung, nhất định phải tìm được hai người kia. Còn có Tiền thái tử, tìm được thì lập tức giải quyết. Nếu còn làm hỏng nữa, ngươi quên sinh tạ tội đi. Là ta. Diệp tiểu thư thân thủ không tệ, cũng rất cảnh giác. Xem ra bổn vương có thể yên tâm thêm một chút. Vương gia nửa đêm xông vào khuê phòng của nữ tử, chuyện này e là không ổn đâu nhỉ. Ta biết nàng thân thủ tốt, nhưng khó tránh khỏi va chạm. Nàng sắp phải nhập cung rồi, ta không yên tâm. Vừa rồi ngài cũng thấy rồi đấy, ta rất khỏe, hơn nữa còn rất biết đánh. Hai bình đan dược này, một bình là để nàng dùng khi bình thường bị bệnh, một bình là để cứu mạng. Vương gia cho ta nhiều đồ tốt như vậy, là có chuyện muốn nhờ sao? Không phải, ta chỉ là rất vui. Ta có thể đến cầu thân với nàng rồi. Vương gia đừng quên những lời ta nói. Chờ ngài thật sự có thể đến lúc cưới ta. Ước định giữa ta và bệ hạ không thể dễ dàng hủy bỏ. Như vậy đi, nếu ta cả đời không cưới chính thê, nàng có bằng lòng không? Vậy thì ta thà cả đời không gả. Đi ra. Nàng hãy đợi thêm đi, ta sẽ nghĩ cách. Đều nói người xưa ba thê bốn thiếp, nhưng Lăng Vương này thật sự tốt đến mức khiến người ta không thể từ chối.
Ta hình như thật sự thích chàng rồi. Lăng Vương điện hạ, chàng đừng làm ta thất vọng. Vương gia, thu lại nụ cười của ngài đi, trói mắt ta rồi. Nàng nói chờ ta đến cầu thân. Ngươi nói có phải nàng đã yêu ta rồi không? Người ta còn nói muốn vị trí chính phi nữa kia. Vậy thì chính là nàng sẽ ghen. Nếu ta có người phụ nữ khác, đây chẳng phải là đã yêu ta rồi sao? Đúng là người đàn ông đang yêu. Hết thuốc chữa rồi. The film was translated and narrated by M. Media. Lại là Lăng Vương cứu hắn. Còn có Diệp Mộc Tâm. Còn tiểu hồ ly kia, thân thủ khi nào thì lại giỏi như vậy rồi? Mẫu phi, nếu Lăng Vương bắt đầu đứng đội, vậy thì chúng ta có phiền phức lớn rồi. Nam Cương Vương không được mang quân vào hoàng thành. Bổn cung không tin. Mấy tên thị vệ bên cạnh hắn, bổn cung không trừ khử được. Hắn đã đưa ra lựa chọn rồi. Vậy thì cùng với Diệp Mộc Tâm đi chầu trời đi. Truyền tin cho mẫu thân của Diệp Thi Nhi, nhanh chóng ra tay. Diệp đại tiểu thư an khang. Tiểu nhân là nô tài bên cạnh Thái hậu nương nương. Thái hậu nương nương hạ chỉ để người hôm nay nhập cung hầu hạ. Dạ. Công công. Thái hậu nương nương chỉ triệu kiến một mình nàng ta thôi sao? Không nói là triệu kiến cả Thi Nhi của chúng ta sao? Đúng vậy. Thái hậu nương nương chỉ nói là muốn gặp tỷ tỷ thôi sao? Đúng vậy. Thái hậu nương nương chỉ nói là triệu kiến Diệp đại tiểu thư. Những người còn lại không nói là muốn gặp. Sao có thể như vậy? Có phải là ngài nghe nhầm rồi không? Ta ở bên cạnh Thái hậu nương nương hầu hạ nhiều năm. Ý chỉ của Thái hậu nương nương ta chưa từng có sơ sót. Mong phu nhân cẩn ngôn. Không, ta không có ý đó. Đại tiểu thư, ý chỉ của Thái hậu tiểu nhân đã mang đến. Mong đại tiểu thư trước buổi tối hôm nay đến thỉnh an Thái hậu nương nương. Con tiện tỳ này cũng không biết là từ khi nào lại với được Thái hậu mẫu thân. Nếu nó thật sự được Thái hậu yêu thích, chúng ta sẽ vĩnh viễn bị nó dẫm dưới chân mất. Nghe Nhu Phi nói, nó và Lăng Vương liên thủ cứu tiền thái tử. Tuyệt đối không thể để nó leo lên cây đại thụ Thái hậu này. Nhất định phải trước khi chúng tiến cung giải quyết bọn chúng. Người đánh xe, vì sao lại đi đường này? Là vì đường này ít người, đi sẽ nhanh hơn một chút. Nhưng con đường này căn bản không phải là đường đi đến cung. Dừng xe lại cho ta. Tiểu nương tử trong xe, đừng ngồi ở trong đó nữa. Ra đây cho ta chơi đùa nào. Mau cho ta xem thử, tiểu nương tử có xinh đẹp hay không? Tiểu nương tử, mau cho ta ngửi thử, có thơm hay không? Bàn tay của ta. Chẳng phải nói trong xe là một tiểu thư khuê các sao? Lát nữa ngươi tìm cơ hội chạy đi. Mục tiêu của bọn chúng là ta. Tiểu thư, vậy người thì sao? Ta mạnh hơn ngươi, sẽ không có chuyện gì đâu. Ngươi mà mất mạng ở đây thì quá thiệt thòi. Tiểu thư, đại ân đại đức của người ta vĩnh viễn khó quên. Mau đi đi. Báo. Bẩm báo vương gia, ám vệ phía trước truyền tin tới, Diệp tiểu thư bị một đám sát thủ bao vây rồi. Cái gì? Điểm người, theo ta đi. Ra. Bình tĩnh. Đây là hoàng thành, ngài không có lệnh triệu không được mang binh vào. Dù chỉ là một binh lính cũng không được. Nếu như bị phát hiện thì chính là tội mất mạng. Chuyện ngày hôm nay rõ ràng là để dụ ngài ra ngoài. Nếu nàng xảy ra chuyện gì, ta phải làm sao?
Vương gia, chẳng phải ngài thấy Diệp cô nương mới mẻ nên mới thích nàng sao? Dù sao vương gia cũng không thể cho nàng vị trí chính phi, giữa hai người cũng sẽ không có kết quả. Vương gia, ngài đã vì nàng trả giá rất nhiều rồi, tuyệt đối không thể để mất cả tính mạng vào đó. Chi bằng dừng lại ở đây đi. Người ta muốn gả, trong lòng trong mắt chỉ có mình ta. Ta muốn cả đời chỉ được có một mình ta. Thể thống và mặt mũi có thể cho ta no bụng sao? Hận mãi xuân tàn chẳng thấy đâu. Đa tạ Lăng Vương. Vậy ta chờ vương gia có thể cho ta những gì ta muốn, rồi đến cầu thân ta lần nữa. Nàng không thể cứ như vậy mà mất mạng được. Mang theo ám vệ. Ta phải cứu nàng. Chúng tôi nguyện thề mất mạng theo điện hạ. Tiểu nương tử này dung mạo xinh đẹp như tiên nữ, hôm nay lão gia nhất định phải thương yêu ngươi. Là ai sai khiến các ngươi đến? Dung mạo xinh đẹp như vậy đâu cần bị ai sai khiến. Vừa nhìn thấy tiểu nương tử, chúng ta đã không đi nổi rồi. Nhanh lên, đừng nói nhảm với cô ta. Phải làm thịt cô ta trước, sau đó cho diệt cô ta, như vậy mới lấy được tiền. Hại trước diệt sau. Diệp Thi Nhi, ngươi và mẹ ngươi hận ta, sợ ta đến vậy sao? Thân thể bây giờ quá yếu rồi. Nếu là ta của trước đây, đám người này căn bản không phải đối thủ. Nhưng bây giờ phải làm sao đây? Đại ca, đồ đàn bà thối tha, ngươi dám diệt đại ca của bọn ta? Cẩn thận. Sao ngài lại đến đây? Ngài thân là dị tính vương, dẫn binh vào thành. Nếu hoàng đế biết thì sao? Nàng gặp nguy hiểm, ta sao có thể không đến? Hơn nữa, ta dẫn theo đều là ám vệ, cho dù bệ hạ trách tội cũng sẽ không quá nghiêm trọng. Cẩn thận. Mộc Tâm, ta còn chưa rước nàng về. Ám vệ đâu? Diệt cho ta. Không ngờ tới chứ gì. Ngài khóc rồi. Ta chỉ là muốn đánh lạc hướng bọn chúng thôi. Ngài đừng khóc. Ta hứa với nàng sẽ cưới nàng với vị trí chính phi. Nàng phải bảo trọng bản thân thật tốt, đừng để bản thân rơi vào nguy hiểm. Ta không thể mất nàng. Ta yêu nàng. Nhưng chẳng phải chàng đã hứa với bệ hạ rồi sao? Ước định với bệ hạ. Ta sẽ nghĩ cách. Ta nghĩ thông rồi. Vương phi của bản vương sẽ chỉ là người phụ nữ ta yêu nhất, sẽ không bị bất cứ thân phận nào trói buộc. Thế nhân chỉ biết ta là Lăng Vương, nhưng ít ai biết rằng tên thật của ta là gì. Nàng nhớ kỹ, ta tên là Trạch Việt. Ta Trạch Việt sẽ chỉ cưới người mình yêu. Được, ta đợi ngài đến cưới ta. Chờ đã. The film was translated and narrated by M Media. Nói là ai phái ngươi đến? Ta không thể nói. Ta không thể phá vỡ quy tắc. Vậy để ta nói. Ngươi gật đầu. Như vậy coi như không phải ngươi nói. Ta còn có thể thả ngươi. Ngươi thấy sao? Là phu nhân của Diệp Phủ sao? Chỉ có bà ta thôi sao? Hay là còn có người khác? Cút đi.
Thả hắn đi. Là để hắn báo tin sao? Đương nhiên. Ta chính là thích nhìn bọn họ không vừa mắt ta, lại không làm gì được ta, bộ dạng tức muốn hộc máu. Ta sẽ đưa nàng hồi cung. Chuyện hậu cung ta không thể với tới. Nàng phải chú ý an toàn. Hôm nay may mắn có ngài. Cũng cảm ơn ngài từ trước đến giờ phái người đến bảo vệ an nguy của ta. Cái gì? Hai người bọn họ đều chưa mất mạng. Là Lăng Vương cứu nàng ta. Lăng Vương lại dám dẫn theo ám vệ đi cứu người. Cái này quen dùng mỹ mạo quyến rũ đàn ông. Lăng Vương nhất định là bị nàng ta mê hoặc rồi. Như vậy không ổn rồi, Thiên Nhi. Ta sẽ cùng Nhu Phi nương nương thương lượng, để Nhu Phi đề nghị bệ hạ, để hai người lập tức thành hôn. Danh chính ngôn thuận trở thành Vinh Vương Phi. Vinh Vương nhất định phải trở thành chữ quân. Gọi ngươi tiến cung đến, bầu bạn với lão thái bà này là ta. Ngươi có tức giận không? Có thể tiến cung hầu hạ thái hậu là phúc khí của thần nữ, sao có thể tức giận được? Thái hậu nương nương, hôm nay trong cung có phải đã đổi hoa rồi không? Thần nữ ngửi thấy mùi hương, hình như không giống với trước đây lắm. Con bé này mũi còn tím thật đấy. Hôm nay nội vụ phủ nói đã gây giống thành công một gốc hoa mới, hương hoa thoang thoảng. Vậy mà bị cái mũi nhỏ của ngươi ngửi ra được. Thái hậu không biết đó thôi. Mũi của thần nữ từ nhỏ đã thính rồi, không những có thể ngửi ra mùi hương, còn có thể ngửi ra mùi thuốc viên khác thường. Thần nữ hồi nhỏ đã từng gặp một vị thần y, dạy cho thần nữ một ít y thuật và thuốc viên. Vì vậy, thần nữ đối với những thứ này cũng hơi có kiến thức. Xem ra ai ra còn chiêu được một tiểu thần y vào cung nha. Thái hậu quen lấy thần nữ ra làm trò cười, chỉ là hơi hiểu một chút thôi. Lát nữa hoàng đế đến thỉnh an. Hoàng đế thấy ai ra yêu thích ngươi như vậy, muốn gặp ngươi. Cuối cùng cũng đợi được vị Phật lớn này rồi. Dạ. Hoàng thượng giá đáo. Hoàng thượng, ngươi chính là đích trưởng nữ của Diệp phủ, là thần nữ. Thái hậu rất thích ngươi, hầu hạ cho tốt, trẫm sẽ trọng thưởng. Bệ hạ, thần nữ mạo muội hỏi bệ hạ, có phải đang dùng đan dược gì đó không? Trẫm mỗi ngày đều đang dùng đan dược, có vấn đề gì sao? Cứ nói, đừng ngại. Thần nữ ngửi thấy trên người bệ hạ tỏa ra mùi đan dược, hình như không tầm thường. Nếu bệ hạ bằng lòng, có thể cho thần nữ bắt mạch cho bệ hạ được không? Ngươi hiểu y thuật, nàng có kiến thức riêng, để nàng xem cũng không sao. The film was translated and narrated by M Media. Bẩm bệ hạ, mạch tượng của bệ hạ rối loạn, khí huyết ứ tắc. Gần đây bệ hạ có thường xuyên cảm thấy bản thân dễ nổi nóng, dễ cáu gắt không? Hình như là vậy. Gần đây trẫm hình như càng ngày càng không kiểm soát được tính khí của mình rồi. Đan dược bệ hạ dùng có chút vấn đề, dùng lâu dài sẽ khiến bệ hạ hay thay đổi thất thường, cuối cùng tinh thần suy sụp. Láo xược, đan dược này là do quốc sư của trẫm đích thân luyện chế, hoàn toàn không có vấn đề. Ngự y mỗi ngày bắt mạch cho trẫm, sao đến chỗ ngươi lại thành cái kiểu nói này? Bệ hạ minh giám, thần nữ tuyệt đối không dám nói bừa. Nếu bệ hạ không tin, có thể sai người mang đan dược ra khỏi cung, kiểm nghiệm 1-2 sẽ biết. Hoàng Nhi, tham kiến bệ hạ. Con mang viên đan dược này ra ngoài, tìm người kiểm nghiệm giúp trẫm xem bên trong có những gì. Đây chẳng phải là đan dược mà bệ hạ dùng mỗi ngày sao?
Nhà đầu Diệp phủ nói đan dược này có vấn đề. Trẫm ngược lại muốn xem rốt cuộc có vấn đề gì. Dạ. Diệp Mộc Tâm. Động tác của nàng thật nhanh. Ngày đầu tiên. Bệ hạ, đan dược này dùng lâu dài sẽ khiến người ta dễ cáu gắt, tính tình thất thường, cuối cùng tinh thần bất ổn, biến thành một cái gì? Biến thành một kẻ điên. Gan lớn thật, lại dám mưu hại trẫm đến nước này rồi. Chuyện này trước hết không được làm lớn chuyện. Trẫm ngược lại muốn xem rốt cuộc là ai muốn đẩy trẫm vào chỗ mất mạng. Lăng Vương, còn giúp trẫm điều tra những người bên cạnh. Dạ. Nhưng thần có một chuyện, không biết có nên nói hay không. Cứ nói đừng ngại. Thái tử tiền nhiệm trước khi bị phế truất, bệ hạ luôn đối với người rất hài lòng về mọi mặt. Nhưng từ khi bệ hạ dùng đan dược này, lại tìm thấy nhiều binh khí và áo giáp đến vậy. Trong phủ của một thái tử vốn tính khí ôn hòa. Tiếp tục, nếu muốn mưu nghịch cũng sẽ không ngốc đến mức đặt vũ khí và áo giáp ở trong cung. Đây dường như có một loại mang ý chờ người ta đến bắt. Liên hệ lại với viên thuốc hôm nay. Chuyện này e rằng còn có điều kỳ lạ khác. Truyền ý chỉ của trẫm, Triệu Tiền thái tử hồi cung, và đám đạo sĩ kia bắt hết lại cho trẫm. Nhất định phải tra hỏi ra rốt cuộc là do ai sai khiến. Vâng. Tiền thái tử sao lại được đột nhiên triệu hồi về cung? Chuyện này là sao? Mẫu phi, phải làm sao đây? Hắn bây giờ được triệu hồi về cung, trước kia cho diệt hắn còn không cho diệt được. Chuyện hãm hại hắn mấy năm trước bại lộ thì phải làm sao? Hoảng cái gì? Chẳng phải là còn chưa sao? Hôm nay trẫm có một việc trọng đại cần tuyên bố. Vì trẫm cho rằng vụ án Tiền thái tử năm xưa có điều kỳ lạ, đặc biệt cho Triệu Tiền thái tử hồi cung. Đại hoàng tử vào điện. Thảo dân tham kiến bệ hạ. Mau đứng dậy. Này, đã khôi phục cho con thân phận hoàng gia của đại hoàng tử. Cha con ta nhiều năm chưa gặp, đừng nên xa lạ như vậy. Tạ phụ hoàng. Tam đệ, đã lâu không gặp. Đã lâu không gặp rồi. Đại ca, sau này chúng ta có thể ngày ngày gặp nhau. Hy vọng tam đệ đừng ghét bỏ đại ca này của đệ, như vậy mới tốt. Sao lại thế được? Nhiều năm không gặp, ta thật sự lo lắng cho đại ca. Là lo lắng ta có còn sống sót, còn an toàn không hay sao? Bệ hạ không biết, thần dạo trước ở ngoài đường gặp một người ăn xin toàn thân bùn đất, đang bị người ta đuổi diệt. Thần cứu hắn về, phát hiện người này lại là đại hoàng tử. To gan, hắn lúc đó đã bị biếm thành thứ dân, vậy mà còn bị người ta truy sát, coi mạng người như cỏ rác như vậy. Điều tra cho trẫm, trẫm muốn đầu của hắn. Nếu như con đã trở về, trẫm định vì con tổ chức một buổi yến tiệc nghênh đón con hồi cung. Tạ phụ hoàng, đương nhiên ta cũng sẽ phái thêm ám vệ cho con, để phòng lại có những kẻ không có ý tốt lần nữa ra tay với con. Sau này con cứ như Vinh Vương lên triều thay trẫm lo liệu. Từ nay về sau, con phải cùng hoàng huynh con lo nghĩ cho thiên hạ, vì trẫm phân yêu. Vâng. Nay đại hoàng tử đã hồi cung, với sự yêu thích của hoàng đế dành cho hắn, việc khôi phục vị trí thái tử chỉ là vấn đề thời gian. Chúng ta phải nghĩ cách khác thôi. Hắn vừa về, rất nhiều đại thần đều quay sang ủng hộ hắn. Ta nỗ lực bao nhiêu năm như vậy, còn không bằng mấy ngày hắn trở về. Ta không cam tâm. Cái vị trí đó vốn dĩ là của ta. Thi Nhi, nàng bằng lòng giúp ta sao? Điện hạ,
Chàng sao có thể đối xử với ta như vậy? Ta làm sao có thể làm loại chuyện này? Thê tử vì phu quân của mình dâng hiến tất cả, chẳng phải rất bình thường sao? Vì sao nàng lại không thể? Nếu không phải vì nàng, ta căn bản sẽ không cùng Diệp Mộc Tâm hủy hôn. Diệp Mộc Tâm cũng nhất định nguyện ý vì ta dâng hiến tất cả của mình. Dừng tay. Thi Nhi, chỉ cần ngươi giúp Tâm Nhi đăng lên hoàng vị, đến lúc đó ngươi chính là người tôn quý nhất thiên hạ này. Thiếp thân nếu thật sự làm ra chuyện như vậy sẽ bị người trong thiên hạ cười chê. Ngươi sai rồi, Thi Nhi. Tâm Nhi sẽ khiến thiên hạ phải câm miệng. Đến lúc đó bọn họ chỉ biết sợ hãi ngươi, kính trọng ngươi, hiểu chưa? Thi Nhi, chỉ cần lần này nàng đồng ý giúp ta, sau khi thành sự, vị trí hoàng hậu chính là của nàng. Vậy được thôi. Điện hạ, ngài vạn lần không thể thất tín với ta. Cảm ơn nàng, Thi Nhi. Bổn vương biết mà, nàng là người yêu ta nhất. Bổn vương nhất định sẽ không thất tín với nàng. Chúng ta nhanh chóng đến Ngự Thiện phòng. Thái hậu nương nương giờ đang ngủ trưa, tỉnh dậy liền có thể ăn bánh bột sen quế hoa ngon nhất rồi. Từ khi cô nương nhập cung đến nay, chuyện gì cũng chu đáo, ân cần, ngược lại khiến cho đám nô tỳ đều không có việc gì để làm. Thái hậu nương nương thật lòng đối đãi với ta, ta tự nhiên cũng phải thật lòng đối đãi với người. Nghe nói chưa, chuyện của Vinh Vương phi? Nghe rồi. Làm vương phi mà sao có thể làm thành cái dạng này chứ? Theo ta thấy, vẫn là chúng ta, những người làm hạ nhân này tốt hơn, ít nhất còn giữ được thanh sạch. Chẳng phải sao? Đường đường là một vương phi, làm như kỹ nữ trong thanh lâu vậy, lộ mặt ra ngoài, hầu hạ đám đại thần quan lại kia, thật mất mặt. Vinh Vương điện hạ vậy mà cũng có thể nhẫn nhịn được. Cái gì? Đời này Lý Dạ Tầm lại nỡ để Diệp Thi Nhi đi vì hắn lôi kéo triều thần. Diệp Thi Nhi, đây đều là do ngươi tự chuốc lấy. Bọn họ đang nói muội muội của người đó, chuyện này cũng không cần ngăn cản sao? Chuyện này không liên quan đến chúng ta vẫn nên nhanh đi, nhanh về thôi, đừng để Thái hậu nương nương phải chờ lâu. Hắn hiện tại ở trong triều, có phụ hoàng ủng hộ, địa vị như mặt trời ban trưa. Nếu đại hoàng tử khôi phục vị trí thái tử, vậy những gì chúng ta làm, tất cả mọi nỗ lực đều đổ sông đổ bể. Mẫu phi, vậy phải làm sao đây? Chỉ còn cách cuối cùng thôi. Thi Nhi, truyền tin cho mẫu thân ngươi, những tử sĩ mà chúng ta nuôi dưỡng đã đến lúc phát huy tác dụng rồi. Nhưng thưa mẫu phi, nếu chúng ta hành thích thất bại, vậy thì chúng ta sẽ xong đời. Đồ ngốc! Tử sĩ nhiệm vụ thất bại chỉ có tự kết liễu, sao bọn họ có thể tra ra được dấu vết? Còn cứ sợ trước sợ sau như vậy, sao có thể đảm đương trọng trách? Tối nay nhất định phải thành công. Đêm nay là vì mở tiệc cho đại hoàng tử.
Nha đầu, hãy trang điểm thật đẹp. Tối nay có rất nhiều hoàng thân quốc thích. Thần nữ chỉ nguyện ở bên cạnh Thái hậu, tận tâm tận hiếu, hoàn thành di nguyện của mẫu thân. Ở bên cạnh Thái hậu là tốt rồi. Ngốc nghếch. Ngươi tưởng rằng Ai Gia để ngươi ở bên cạnh là vì cái gì? Ai Gia biết cái mẫu của ngươi, không thể chọn cho ngươi một mối lương duyên tốt. Ai Gia làm chủ cho ngươi, nhất định sẽ khiến nửa đời sau của ngươi an lạc vô yêu. The film was translated and narrated by M Media. Thái hậu giá đáo. Tham kiến Thái hậu. Đều ngồi xuống đi. Diệp Mộc Tâm lại thật sự trèo lên được cành cao Thái hậu này. Vốn dĩ tất cả những điều này đều nên là ta trải qua, không nên là của ngươi. Hoàng Nhi đã trở lại, vẫn như mọi khi, công chính yêu dân. Mọi người đêm nay ăn uống thỏa thích, chơi thật vui vẻ. Sau khi yến hội kết thúc, trẫm có một chuyện trọng đại muốn tuyên bố. Đại sự tuyên bố, sợ là muốn khôi phục vị trí thái tử của hắn. Vị trí này chỉ có thể là của ta. Cầu hoàng đế mất mạng đi. Hộ giá, người đâu? Hộ giá, người đâu? Bệ hạ, những người này đều là tử sĩ, nhất định phải giữ lại người sống. Ngự lâm quân, người đâu? Bắt sống, nếu không trẫm muốn đầu của các ngươi. Trên vũ khí kia có tẩm độc. Diệp Mộc Tâm lần này mất mạng chắc rồi. Diệp mất mạng nó, mình cũng coi như không thiệt. Đồ ngốc. Kế hoạch của chúng ta thất bại rồi. Chỉ cho diệt một Diệp Mộc Tâm thì sao đủ? Tầm Nhi, đi. Phải để những tử sĩ đó toàn bộ uống thuốc độc quyên sinh. Mẫu phi yên tâm, trong miệng tử sĩ đều giấu độc, sẽ không xảy ra sai sót đâu. Như thế nào? Bẩm bệ hạ, vương gia, vết dao này không sao. Bây giờ trọng điểm là cái gì? Người mau nói.
Con dao găm này có tẩm độc, hơn nữa là cực hàn chi độc, rất khó giải. The film was Nếu tối nay không giải được, translated and narrated vậy by thì Diệp cô nương sẽ... Loại độc này có giải được không? Ta nghe nói ngoài thành có một thần y, trăm độc đều giải được, nhưng Diệp cô nương trúng độc quá sâu, e là không kịp rồi. Ta có một viên long tủy đan, ta cho Tâm Nhi uống trước. Sau đó ta lập tức đi mời thần y đến đây. Trạch Việt, đây là long tủy đan, trong tất cả các vương gia chỉ có một viên, dùng để bảo mạnh. Còn chắc chắn cho Diệp đại tiểu thư chứ? Còn chắc chắn. Nghe nói thần y tâm cao ngạo khí, tính tình cổ quái, lại đã ẩn giật nhiều năm. Lăng Vương điện hạ e rằng phải chuẩn bị tâm lý sẵn sàng rồi. Hắn dù là đại la thần tiên, ta cũng sẽ mời hắn đến đây để trần trị cho Tâm Nhi. Thằng nhóc này đối với đích nữ Diệp gia tốt như vậy, chẳng lẽ là... Lăng Vương, nếu lần này Tâm Nhi có thể bình an vô sự, ai gia nhất định trọng thưởng. Con bây giờ sẽ đi mời vị thần y kia. Tâm Nhi, vương gia, trời còn đang mưa, để thuộc hạ đi mời đi. Vị thần y này rất khó đối phó, phải đích thân bản vương đi mới thể hiện thành ý. Ngươi không cần đi theo, đi điều tra thích khách tối nay. Bản vương muốn bọn chúng sống không được, mất mạng không xong. Diệp Mộc Tâm, nàng nhất định phải chờ ta trở về, nhất định phải bình an vô sự. Thần y có ở đó không? Nửa đêm đến thăm, có chuyện gì? Tại hạ Trạch Việt, cầu thần y ra tay giúp đỡ, cứu một vị nữ tử đi. Đại nhân nhà ta đã sớm không còn xuất sơn nữa rồi, mời người trở về đi. Ta là Lăng Vương, nếu đại nhân bằng lòng tương cứu, ta nhất định có hậu tạ. Đại nhân nhà ta không thiếu những thứ này, đừng lấy thân phận hoàng gia ra để ép. Không, đừng hiểu lầm, ta tuyệt không có ý này. Nhưng loại độc này chỉ có đại nhân có thể giải. Trạch Việt đêm nay sẽ quỳ ở đây, mong thần y cứu giúp người ta yêu. Người chờ đó, ta đi nói với đại nhân nhà ta. Thần y, bây giờ người trong hoàng thất lại có người tình thâm nghĩa trọng như vậy. Người thân là Dị Tính Vương, lại nguyện vì một nữ tử mà quỳ xuống cầu y. Tấm lòng này trời đất chứng giám. Vì nàng, cái gì ta cũng nguyện ý làm. Mong thần y đại phát từ bi, cứu nàng ấy đi. Đi thôi, ta theo người đi xem. Đa tạ thần y. Mời bên này. Thần y, Diệp tiểu thư thế nào rồi? Vẫn còn cứu được, nhưng cái gì? Cần máu đầu tim của người có chí thuần chí cương. Tại đây, Lăng Vương người thích hợp nhất. Chỉ cần có thể cứu nàng, bảo ta làm gì cũng được. Vương gia, bệ hạ, độc này đã giải, lão phu nên đi rồi. Chúc vương gia và vị cô nương này. Bạch đầu giai lão. Bạch đầu giai lão sao? Đúng vậy. Để ta đến giải độc cho người. Ngài ta đã quỳ xuống cầu xin ta. Người đâu? Mau đưa thần y hồi phủ cẩn thận. Bệ hạ, đêm nay con vốn có một việc muốn nói. Miệng của đạo sĩ đã cạy ra được rồi. Bọn chúng quả thật là bị người khác sai khiến, mới luyện chế những đan dược kia cho bệ hạ. Bao gồm cả người mỗi ngày bắt mạch cho bệ hạ cũng bị mua chuộc, dẫn đến việc bệ hạ tính tình nóng nảy, lại sai người khiêu khích đại hoàng tử và mối quan hệ giữa bệ hạ, từ đó thiết kế hãm hại đại hoàng tử, để cho bệ hạ phế truất ngôi vị thái tử của đại hoàng tử. Là Nhu Phi và Vinh Vương sao? Chính là họ.
Chuyện đêm nay e rằng cũng là do bọn chúng gây ra. Ngự Lâm quân bẩm báo. Tuyên. Bệ hạ, đêm nay là một đám tử sĩ. Chỉ có một người sống sót, chính là vũ nữ kia. Theo lời khai của vũ nữ kia, bọn chúng là tử sĩ, tuân mạnh Như Phi nương nương, Vinh Vương điện hạ, Diệp Thi Nhi, cùng mẫu thân của cô ta. Nha hoàn Diệp phủ trình chứng vật vào điện. Ta là nha hoàn bên cạnh Diệp đại tiểu thư. Đây là tờ giấy ta lấy được trong phòng của thiếp thất Diệp gia, vẫn chưa đốt hết. Tiểu thư, ta nhất định sẽ giúp người lật đổ đàn bà độc ác này. Những kẻ này vì địa vị của trẫm, thật là không từ thủ đoạn. Tuyên. Lập tức khôi phục vị trí thái tử cho đại hoàng tử, phong Diệp Mộc Tâm làm đức thiện quận chúa. Lập tức đem Nhu Phi, Vinh Vương, Diệp Thi Nhi và mẫu thân của cô ta nhốt vào ngục lớn. Ta muốn gặp bệ hạ. Ta là phi tần của bệ hạ. Các người sao có thể đối xử với ta như vậy? Con trai ta là hoàng đế tương lai, ta là thái hậu tương lai. Các ngươi không thể đối xử với ta như vậy. Mẫu phi, phụ hoàng đâu? Nghe chúng ta giải thích. Nhất định là vì Diệp Mộc Tâm, con người này. Tại sao còn chưa mất mạng? Buông ta ra. Bệ hạ sẽ không gặp các người đâu. Bắt đi. Người buông ta ra. Phụ hoàng. Lão gia, cứu ta. Lão gia. Ta biết bà sẽ trộm tiền trong phủ, nhưng ta không ngờ bà lại nuôi dưỡng tử sĩ. Đi. Mưu sát hoàng đế. Đây là một tờ thôi vợ. Từ nay về sau, bà và ta không còn liên quan gì nữa. Lão gia, cứu ta. Lão gia. Ông thật nhẫn tâm. Lão gia. Ngày hôm sau, quận chúa, người cuối cùng cũng tỉnh rồi. Quận chúa, chúc mừng cô nương, hộ giá có công, được phong làm quận chúa. Người không biết đâu, tối qua Lăng Vương điện hạ vì quận chúa mưa gió quỷ trước cửa thần y, lật đổ người đàn bà xấu xa này. Sau này lại còn lấy máu tim mới giải được độc cho quận chúa. Ngài vì ta mà làm đến mức này. Đã tra ra được thích khách chưa? Bẩm quận chúa, đều là những kẻ tử sĩ. Như Phi Vinh Vương, Vinh Vương Phi và mẹ của Vinh Vương Phi đều bị xử cực hình. Đầu người còn treo ở cổng thành để thị chúng nữa. Bọn họ đều đã mất mạng. Đưa ta đi gặp bệ hạ. Tạ bệ hạ ban thưởng. Người hộ giá có công, đều là đáng được. Bình thân đi. Tạ bệ hạ. Bệ hạ, thần nữ còn có một việc. Hiện tại sự việc đã được điều tra rõ ràng, còn mong hoàng thượng chiếu cáo thiên hạ, trả lại sự trong sạch cho Phương gia ta. Đây cũng là tâm nguyện của Nhi thần. Chuẩn tấu. Nhi thần còn có một việc. Nhi thần hy vọng cưới Diệp Mộc Tâm làm vợ. Không được, ta còn chưa nói gì mà. Tiểu tử ngươi gấp cái gì? Bệ hạ, Trạch Việt con cầu bệ hạ ban hôn cho con và Diệp Mộc Tâm. Lăng Vương, ngươi tranh người với ta, ta cứu ngươi. Ngươi còn tranh thê tử với ta, nào có đạo lý như vậy? Ngươi tranh tới, tranh lui cũng vô dụng thôi. Chính chủ ở ngay đây này. Tâm Nhi, ngươi nói đi, hai người này, ngươi chọn ai? Dù ngươi chọn ai, trẫm sẽ vì ngươi mà ban hôn. Ta không chọn ai cả. Vì sao? Ta vốn dĩ đã hướng tới tự do, chán ghét chuyện ba thê bốn thiếp. Ta chỉ muốn một người phu quân có thể cùng ta cùng nhau rong ruổi khắp thiên hạ, đi khắp những nơi tươi đẹp, ngắm nhìn núi sông vạn dặm. Trong mắt, trong tim đều chỉ có một mình ta. Nhưng hai vị thân là người trong hoàng thất, gông xiềng rất nhiều, thực không phải là ý hay. Ta chỉ là một dị tính vương,
không có khả năng kế thừa hoàng vị. Nếu nàng hướng tới tự do, ta liền cùng nàng rong ruổi phương xa. Nếu nàng mệt mỏi, ta liền mang nàng đến Nam Cương ngắm nhìn phong tình dị vực, tuyệt không trói buộc nàng nửa phần. Nàng có thể cứ việc vô tư làm chính mình. Hôm nay ta ở trước mặt bệ hạ lập lời thề, ta Trạch Việt cả đời này không nạp thiếp, không bỏ vợ, chỉ cần Diệp Mộc Tâm một vị chính thê là đủ. Tốt, vậy ta liền tin ngài một lần. The film was Nếu ngài phụ ta, translated and ta cả đời narrated này by M Media. tuyệt không tha thứ. Nàng yên tâm, ta cả đời này nhất định sẽ không bỏ nàng. Ngài còn dám bỏ ta? Muốn bỏ thì cũng chỉ có ta bỏ ngài. Xem ra ta đường thái tử vẫn là tranh không lại Dị Tính Vương này. Phụ hoàng, người phong Diệp Mộc Tâm làm quận chúa cũng là vì để Lăng Vương thuận lợi cưới vợ thôi. Trẫm chưa từng thấy Trạch Việt vẻ mặt sốt sáng như vậy, nhưng Dị Tính Vương chỉ có thể cưới tông thất nữ. Vậy nên ta phong Tâm Nhi làm quận chúa đã là tâm đầu ý hợp. Vậy trẫm chúc các con vĩnh kết đồng tâm, đầu bạc răng long. Mong các người một đời an yên vô ưu. Ta chỉ có thể chọn một vị thái tử phi khác thôi.